Có những cuộc hôn nhân không tan vỡ vì một biến cố quá lớn. Chúng rạn nứt từ những điều rất nhỏ, một bữa cơm thiếu vắng tiếng cười, một câu hỏi không ai muốn trả lời, hay một sự im lặng kéo dài hết ngày này sang ngày khác. Tôi từng nghĩ câu chuyện mình sắp kể chỉ là chuyện của một gia đình bình thường, nhưng càng chứng kiến, tôi càng nhận ra nó có thể xảy ra ở bất kỳ ngôi nhà nào. Đây là câu chuyện của Hùng và Hoa, hai người vẫn còn yêu nhau, nhưng lại dần đánh mất nhau giữa những áp lực cuộc sống, những hiểu lầm và những điều chưa từng được nói thành lời, và cuối cùng họ đã cùng nhau giải quyết như thế nào? Mời bạn lắng nghe nhé. Có một gia đình tôi từng biết, nếu chỉ nhìn từ bên ngoài, ai cũng nghĩ họ đang sống rất ổn. Ngôi nhà 2 tầng, nằm cuối con hẻm nhỏ, không rộng lắm nhưng gọn gàng, trước sân có mấy chậu hoa giấy, góc hiên treo lồng chim của ông Tư ngày trước để lại. Ông mất đã gần 10 năm, từ đó chỉ còn bà Tư sống với con trai. Con trai bà là Hùng, 40 tuổi, kỹ sư xây dựng, người cao ráo, ít nói, sáng đi từ lúc trời chưa sáng hẳn. Tối về khi cả xóm đã lên đèn, ai cũng khen, Hùng hiền, Hùng chăm, Hùng không rượu chè, Hùng chỉ biết làm. Nhưng có lẽ chính chữ chỉ biết làm ấy lại trở thành khoảng cách lớn nhất trong gia đình. Vợ Hùng là Hoa, 35 tuổi, làm kế toán cho một công ty vật liệu xây dựng. Hòa hiền, ít cãi, càng buồn càng im lặng. Lúc mới cưới, ai cũng bảo Hùng có phúc. Hoa đảm đang chăm sóc con, lo chu toàn việc nhà cửa, đi làm xong về nấu cơm, cuối tuần giặt giũ, quan tâm mẹ chồng. Ngày nào cũng hỏi, mẹ hôm nay mẹ thấy thế nào? Hôm nay mẹ muốn ăn gì để con nấu? Mẹ uống thuốc chưa? Bà Tư cũng thương con dâu. Bà không phải kiểu mẹ chồng khó tính, bà chỉ hơi kỹ tính thôi. Thấy con dâu nấu canh nhạt thì nhắc, thấy quần áo phơi chưa thẳng thì chỉnh lại. Có lúc Hoa chạnh lòng, nhưng rồi cũng bỏ qua. Những chuyện ấy chẳng đáng để cãi nhau. Điều khiến Hoa mệt nhất lại là Hùng. Tối nào cũng vậy, đồng hồ gần 8 giờ, tiếng xe máy dừng trước cổng. Hoa nghe thấy nhưng vẫn ngồi trong bếp. Bà Tư bước ra, mỉm cười. Về rồi hả con? Dạ. Hùng tháo giày, đặt túi xuống dưới nhà rửa mặt. Xong là ngồi vào bàn. Ăn cơm thôi. Hoa bê nồi cơm lên. Ba người ngồi quanh chiếc bàn gỗ cũ. Tiếng muỗng chạm bát, tiếng quạt quay. Ngoài ra, không còn gì nữa. Bà Tư hỏi, công trình sao rồi con? Cũng bình thường mẹ. Mấy bữa nữa xong không con? Dạ chắc cuối tháng. Im lặng, Hoa gắp miếng cá cho chồng. Hùng cúi đầu ăn, không nhìn, không nói. Hoa chờ, ít nhất cũng một câu. Hôm nay em mệt không? Công ty thế nào? Con học ra sao? Nhưng chẳng có. Ăn xong, Hùng đứng dậy, còn lên phòng làm nốt bản vẽ. Hoa nhìn theo, bà Tư khẽ thở dài. Bà hiểu, nhưng không biết nói sao. Đêm ấy, Hoa lên phòng, Hùng đang mở laptop, màn hình đầy bản vẽ. Hoa đứng cạnh, anh. Cuối tuần mình đưa mẹ với con đi chơi nha. Để xem. Lần nào anh cũng bảo để xem. Anh bận thật mà em. Hoa cười nhạt. Hùng vẫn gõ bàn phím. Mấy phút sau mới hỏi. Em, còn chuyện gì không? Hoa đứng lặng. Một lúc mới đáp. Dạ. Không còn gì. Cô quay đi. Cửa phòng khép lại rất nhẹ. Nhưng Hùng cũng không ngẩng đầu. Sáng hôm sau, Hoa đưa con đi học rồi đến công ty. Chỗ làm không lớn, khoảng 30 nhân viên. Ở đó có Trung, 38 tuổi, làm phòng kinh doanh. Trung vui tính, hay giúp đỡ đồng nghiệp, ai nhờ gì cũng làm. Hoa với Trung không thân, gặp nhau chỉ chào hỏi, đôi lúc cùng ăn trưa, thế thôi. Hôm ấy, máy tính của Hoa tự nhiên lỗi. Báo cáo gần xong thì mất dữ liệu. Chết rồi. Trung đi ngang. Sao vậy? Máy bị treo rồi. Để anh xem. 10 phút sau, Trung khôi phục được file. Hoa thở phào. May quá. Cảm ơn anh. Trung cười. Có gì đâu. Rồi quay về bàn. Mọi chuyện vốn chỉ đơn giản như vậy. Buổi chiều, Hoa tan làm muộn. Về tới nhà gần 7 giờ. Vừa bước vào đã nghe bà Tư nói. Hùng gọi về báo tối nay tăng ca. Hoa gật đầu. Dạ. Lại một bữa cơm thiếu người. Bà Tư nhìn con dâu. Nó cực lắm. Hoa cười. Con biết mà mẹ. Nhưng nụ cười ấy rất mỏng. Bà Tư nhận ra. Bà muốn nói gì đó. Nhưng rồi thôi.
Mấy ngày sau, sinh nhật Hoa. Không phải ngày gì lớn, cô cũng chẳng mong quà. Cô chỉ hy vọng tối ấy cả nhà ăn chung một bữa cơm. Buổi chiều, Hoa tan làm sớm, cô về nấu một bàn đồ ăn, canh chua, cá kho, thịt rang, đều là món Hùng thích. Hôm nay sinh nhật mẹ hả mẹ? Ừ, ba có nhớ không mẹ? Hoa cười, chắc nhớ. 7 giờ, không thấy Hùng. 8 giờ, điện thoại reo. Anh xin lỗi, anh bận, em với mẹ ăn trước nhé. Hoa chỉ đáp, vâng, rồi tắt máy. Sao ba đâu chưa về vậy mẹ? Ba còn làm việc con à? Đứa bé cúi đầu. Lần trước sinh nhật con, ba cũng làm. Không ai nói gì nữa. Đến hơn 10 giờ, Hùng mới về, thấy đồ ăn vẫn còn. Anh ngạc nhiên, sao chưa ăn? Hoa đang dọn dẹp trong bếp, đợi anh. Xin lỗi, không sao. Hùng mở mâm cơm, ăn vài miếng, rồi nói, mai anh đi sớm. Hoa quay lưng, nước từ vòi vẫn chảy, một giọt nước mắt rơi xuống bồn rửa, lẫn vào dòng nước, không ai thấy. Hôm sau ở công ty, Trung đi ngang, thấy mắt Hoa hơi sung, anh hỏi nhỏ, em không khỏe à? Hoa lắc đầu, không, hay bị áp lực quá? Hoa cười, chắc vậy. Trung đưa ly cà phê, uống đi, cho đỡ buồn ngủ. Hoa hơi ngại, thôi, anh mua dư mà. Hoa nhận, cảm ơn anh. Đúng lúc ấy, hai cô nhân viên đi ngang. Một người liếc nhìn, khẽ cười, quan tâm dữ nha. Người kia huýt nhẹ, sweet. Im lặng. Nhưng cả hai đều cười. Hoa nghe thấy, mặt đỏ lên. Trung cũng chỉ biết lắc đầu. Từ hôm đó, những lời bàn tán bắt đầu xuất hiện. Anh Trung với chị Hoa thân ghê. Ngày nào cũng thấy nói chuyện. Coi chừng đó nha. Chỉ vài câu bâng quơ, nhưng đủ để người ta tưởng tượng đủ thứ. Hoa cố giữ khoảng cách, ít nói chuyện với Trung hơn. Có việc thì nhắn tin trong nhóm, không ngồi ăn chung nữa. Nhưng càng tránh, lại càng khiến người khác để ý. Tối hôm ấy, Hoa về muộn vì tăng ca, xe chết máy giữa đường, cô loay hoay mãi không nổ. Đúng lúc Trung chạy ngang, em chưa về à? Xe em hư, mãi không nổ, để anh chở ra tiệm cho. Hoa ngập ngừng, như vậy phiền anh quá. Có gì đâu, anh dắt xe giúp. Đúng lúc đó, một người quen của bà Tư đi ngang. Thấy Hoa ngồi sau xe Trung, người ấy nhìn vài giây rồi chạy tiếp. Hoa hoàn toàn không biết. Một chuyện rất nhỏ, nhưng đôi khi, biến cố trong một gia đình lại bắt đầu từ chính những điều nhỏ như thế. Có những rạn nứt trong hôn nhân không bắt đầu từ một trận cãi vã. Chúng bắt đầu từ những câu hỏi không được hỏi. Những lời muốn nói rồi lại nuốt vào. Và những bữa cơm ngày một Im lặng hơn. Sau chuyện chiếc xe bị hỏng, Hoa nghĩ mọi việc rồi cũng sẽ qua. Sáng hôm sau cô vẫn đi làm như bình thường. Vừa bước vào phòng kế toán, cô đã cảm nhận có gì đó khác lạ. Hai chị đồng nghiệp đang nói chuyện, thấy cô thì dừng lại. Một người cười gượng, chào Hoa. Dạ, em chào chị. Hoa đi ngang, vẫn nghe loáng thoáng phía sau. Chắc không có gì đâu, biết đâu được đấy. Cô giả vờ không nghe thấy, nhưng lòng nặng trĩu. Trung bước tới. Xe sửa được chưa em? Hoa khẽ gật. Rồi anh ạ, cảm ơn anh nhiều nhé. Có gì đâu em, bạn bè giúp nhau thôi. Anh còn chưa nói hết câu thì trưởng phòng gọi. Trung, lên đây chút. Anh quay đi. Hoa cũng thở phào. Cô chỉ mong từ nay mọi người đừng nhìn mình bằng ánh mắt tò mò nữa. Chiều hôm ấy, bà Tư đang tưới cây trước sân thì gặp bà Hạnh, người ở đầu ngõ. Bà Hạnh cười xả giao. Dạo này con dâu chị đi làm bận ghê ha. Ừ, công ty nhiều việc. Bà Hạnh ngập ngừng vài giây. Hôm trước tôi thấy nó ngồi xe một người đàn ông. Bà Tư khựng tay. Chắc đồng nghiệp thôi. Chắc vậy, tôi chỉ nói để chị biết. Nói xong bà Hạnh đi luôn. Bà Tư đứng lặng khá lâu. Bà tin con dâu nhưng lời người ngoài vẫn như hòn đá nhỏ rơi xuống mặt nước, không tạo sóng lớn ngay, chỉ gợn lên những vòng tròn khó tan. Tối đó Hùng về muộn, Hoa đã dọn cơm, bà Tư ngồi chờ. Hùng vừa ăn vừa xem điện thoại. Bà Tư chợt hỏi, công ty Hoa đông đàn ông không? Dạ, cũng bình thường mẹ. Có người hay giúp con à? Chiếc đũa trên tay Hoa khựng lại. Dạ, có anh Trung. Anh ấy làm ở phòng kinh doanh mẹ ạ. À, ra vậy. Bà Tư chỉ nói một tiếng rồi tiếp tục ăn. Không khí trên bàn cơm bỗng nặng đi.
Hùng vẫn cúi đầu đọc tin nhắn, hình như anh chẳng để ý. Hoa nhìn chồng, cô chờ anh hỏi thêm một câu, chỉ một câu thôi, có chuyện gì vậy? Nhưng không, anh vẫn im lặng. Đêm ấy, Hoa nằm quay lưng về phía Hùng. Căn phòng chỉ còn tiếng điều hòa chạy đều đều. Một lúc sau cô lên tiếng. Anh. Dạo này mình ít nói chuyện quá. Hùng vẫn nhìn màn hình máy tính. Anh bận thật. Em biết anh bận. Nhưng mỗi ngày mình chỉ gặp nhau lúc ăn cơm, lên phòng thì anh lại làm việc. Hùng xoa trán. Dự án này xong sẽ đỡ bận hơn em ạ. Hoa cười buồn. 3 năm rồi. Năm nào anh cũng nói vậy. Hùng Im lặng. một lát sau mới đáp. Anh làm cũng vì gia đình. Hoa nhìn lên trần nhà. Giọng nhỏ đến mức như nói với chính mình. Em chưa bao giờ trách anh đi làm. Em chỉ buồn vì lúc anh ở nhà, anh cũng không thật sự ở cùng mẹ con em. Hùng nghe thấy, nhưng anh không biết phải trả lời thế nào. Hoa nhắm mắt. Nước mắt lặng lẽ chảy xuống gối. Những ngày sau đó, Hoa cố gắng thay đổi. Cô không đợi Hùng ăn cơm nữa. Anh về lúc nào thì có sẵn phần cơm vẫn để trên bàn. Buổi tối cô dành thời gian chơi với con, đọc sách, nói chuyện với bà Tư. Ít khi lên phòng sớm, Hùng vẫn vậy. Về khuya, nhiều hôm mở cửa phòng mới biết vợ đã ngủ. Anh nghĩ như vậy cũng tốt. Ít nhất là không phải để cô chờ. Anh không biết, điều Hoa cần chưa bao giờ là chờ cơm. Ở công ty, cuối tháng nhiều việc, Hoa thường ở lại đến 7 giờ tối. Một hôm mất điện toàn tầng, mọi người ngồi đợi. Trung mang mấy ly trà sữa về. Ai uống thì lấy, anh phát cho từng người. Đến lượt Hoa. Cô lắc đầu. Em không uống đâu. Sao vậy? Trung sững lại vài giây, rồi cười gượng. Xin lỗi, anh không nghĩ nhiều như vậy. Hoa khẽ lắc đầu. Không phải lỗi của anh. Chỉ là em không muốn bị ai hiểu lầm nữa. Trung đặt ly trà xuống bàn. Từ giờ có gì em cứ gọi người khác giúp. Anh hiểu. Nói xong anh quay đi. Bóng lưng anh chậm hơn mọi ngày. Hoa nhìn theo. Trong lòng bỗng thấy áy náy. Tối hôm đó, trời đổ mưa lớn. Hùng gọi điện. Anh ngủ lại công trình. Đường ngập rồi. Hoa đáp ngắn gọn. Vâng, cúp máy. Ba lại không về hả mẹ? Ba bận. Thằng bé cúi xuống tô màu. Một lúc sau mới hỏi. Có phải ba không mẹ con thương mình không? Hoa giật mình. Cô ôm con vào lòng. Không. Ba thương chứ. Ba chỉ bận làm việc thôi con. Thằng bé không nói nữa, nhưng ánh mắt nó khiến Hoa đau lòng hơn bất cứ lời trách móc nào. Khoảng 9 giờ, bà Tư gõ cửa phòng Hoa. Mẹ vào được không? Dạ, mẹ vào đi. Bà ngồi xuống mép giường, im lặng khá lâu, rồi mới nói. Mẹ biết con buồn. Hoa mím môi. Con không sao đâu mẹ. Đừng giấu mẹ. Bà Tư nắm lấy tay con dâu. Bàn tay Hoa lạnh ngắt. Hồi ba thằng Hùng còn sống, có thời gian ông ấy cũng chỉ biết đi làm. Mẹ từng giận lắm nhưng rồi hai người vẫn vượt qua. Hoa khẽ hỏi. Làm sao vượt qua được vậy mẹ? Bà cười buồn. Vì lúc đó, ông ấy còn chịu ngồi nghe mẹ nói. Bà ngừng một chút. Còn Hùng, nó giống ba nó ở chỗ thương gia đình, nhưng lại không biết cách thể hiện. Hoa cúi đầu. Con hiểu. Chỉ là có những lúc con thấy mình như người ở trọ trong chính ngôi nhà này. Bà Tư nghẹn lại. Bà muốn bên con trai, nhưng rồi lại không nói được. Bởi những gì Hoa vừa nói, bà cũng từng trải qua. Đêm ấy, mưa vẫn rơi rất lớn. Trong căn nhà chỉ còn hai người phụ nữ thức. Một người đứng ngoài hiên nhìn màn mưa trắng xóa. Một người ngồi bên cửa sổ phòng ngủ. Cả hai đều mong Hùng sớm về. Không phải để giải thích điều gì, chỉ là để căn nhà bớt lạnh. Nhưng Hùng không biết điều đó. Anh vẫn đang ở công trình, cặm cụi sửa bản vẽ dưới ánh đèn trắng, tin rằng mình càng cố gắng làm việc thì gia đình sẽ càng hạnh phúc. Anh không hề nhận ra, khoảng cách giữa mình và vợ đã lớn thêm một chút. Và ở công ty, những lời bàn tán về Hoa vẫn chưa hề dừng lại. Chúng chỉ đang chờ một sự việc mới. Một sự việc đủ lớn để biến những lời đồn thành cơn bão thực sự. Đến bây giờ nghĩ lại, tôi vẫn thấy điều đáng sợ nhất trong một cuộc hôn nhân không phải là cãi nhau, mà là hai người vẫn sống chung một mái nhà, vẫn ăn cùng một mâm cơm, nhưng dần dần chẳng còn biết hôm nay người kia vui hay buồn. Hùng và Hoa lúc ấy đã bắt đầu như vậy. Sau trận mưa hôm đó,
thời tiết dịu hơn. Buổi sáng, Hoa dậy từ 5:30. Cô xuống bếp nấu bữa sáng như mọi ngày. Bà Tư cũng thức. Hai mẹ con lặng lẽ chuẩn bị đồ ăn. Không khí vẫn bình thường. Chỉ khác là từ hôm ấy, Hoa ít cười hơn. Hùng xuống nhà lúc gần 7 giờ. Anh mặc áo sơ mi, tay cầm chiếc cặp da quen thuộc. Vừa ngồi xuống bàn, anh đã nhìn đồng hồ. Hôm nay anh phải họp sớm. Hoa đặt bát mì trước mặt chồng. Anh ăn đi, còn nóng. Ừ. Câu trả lời ngắn gọn. Anh cúi xuống ăn. Điện thoại đặt bên cạnh liên tục sáng màn hình. Tin nhắn từ công trình. Tin nhắn của đối tác. Có lúc Hùng vừa ăn vừa trả lời. Hoa nhìn anh vài lần. Cô muốn nói điều gì đó nhưng rồi lại thôi. Ăn xong, Hùng đứng dậy. Anh đi đây. Dạ. Anh bước ra cửa. Đến tận khi tiếng xe máy khuất hẳn, Hoa mới khẽ nói. Anh quên mất hôm nay là ngày họp phụ huynh của con. Không ai nghe thấy. Buổi chiều, Hoa xin về sớm 1 tiếng để đến trường. Trong lớp chỉ có vài người bố, phần lớn là mẹ. Cô giáo nói chuyện học của từng cháu. Đến lượt con trai Hoa. Cháu ngoan, nhưng dạo này ít nói hơn trước. Hoa hơi lo. Cháu có gây chuyện gì không cô? Không. Chỉ là hôm trước các bạn kể về việc cuối tuần được ba mẹ đưa đi chơi. Cháu ngồi im lặng, sau đó có hỏi cô một câu. Hoa khẽ hỏi. Cháu hỏi gì vậy cô? Cô giáo nhìn Hoa. Cháu hỏi. Nếu ba bận suốt thì có phải ba hết thương con không? Hoa lặng người. Một lúc lâu mới cười gượng. Chắc cháu nhớ ba. Ra về, cô dắt con đi bộ thật chậm. Thằng bé nắm tay mẹ. Mẹ. Ba có đi họp phụ huynh cho con lần nào chưa? Hoa nghĩ mãi, rồi nhận ra. Hình như chưa. Cô vuốt tóc con. Ba bận làm việc mà con. Sau này ba sẽ đi. Thằng bé chỉ dạ một tiếng, không hỏi thêm. Tối hôm ấy, Hùng về lúc gần 9 giờ. Hoa đang gấp quần áo. Con trai đã ngủ. Hùng bước vào phòng. Hôm nay họp phụ huynh hả? Hoa hơi ngạc nhiên. Anh nhớ à? Lúc chiều cô giáo gọi cho anh. Hoa mừng một chút. Ít nhất anh còn nhớ. Nhưng Hùng nói tiếp. Anh đang họp nên không nghe máy. Niềm vui vừa lóe lên lại tắt. Hoa chỉ gật đầu. Không sao. Hùng mở tủ lấy khăn. Con học thế nào? Bình thường. Hoa trả lời ngắn. Cô không kể chuyện con hỏi về ba. Không kể chuyện cô đã ngồi một mình giữa những gia đình đủ đầy. Có những điều nói ra cũng chẳng thay đổi được gì. Ở công ty, không khí bắt đầu khác. Hoa cảm nhận rõ điều đó. Những lúc cô đi ngang, vài người bỗng im lặng. Trong giờ nghỉ trưa, có người cố tình nhìn sang, rồi cười nhỏ. Trung cũng nhận ra, anh chủ động giữ khoảng cách hơn. Ít sang phòng kế toán, ít nói chuyện. Thậm chí nếu gặp ngoài hành lang cũng chỉ gật đầu. Hoa biết anh làm vậy là để tránh rắc rối, nhưng trong lòng vẫn thấy áy náy. Một buổi chiều, Hoa ôm chồng hồ sơ khá nặng. Đúng lúc thang máy hỏng, cô phải đi cầu thang bộ. Lên đến tầng 3, hồ sơ rơi xuống, giấy tờ bay khắp nơi. Hoa thở dài, đang cúi xuống nhặt thì một bàn tay đưa tới. Là Trung. Để anh giúp. Hoa theo phản xạ định từ chối. Nhưng giấy quá nhiều. Cảm ơn anh. Hai người nhặt chưa đầy 1 phút. Một tiếng tách vang lên. Cả hai cùng quay lại. Một cô nhân viên đang cầm điện thoại. Thấy bị phát hiện, cô ta cười. Em chụp bản thông báo thôi. Rồi đi nhanh. Trung nhìn theo. Mặt tối sầm. Họ lại bắt đầu rồi. Hoa ôm chồng hồ sơ, giọng mệt mỏi. Kệ đi anh. Mình giải thích cũng chẳng ai tin. Chiều tối, bà Tư sang nhà hàng xóm xin ít lá chanh. Đúng lúc mấy người phụ nữ đang ngồi nói chuyện. Thấy bà, họ cười. Chị Tư qua đây. Bà vừa ngồi xuống thì một người hỏi. Con dâu chị vẫn làm ở công ty cũ hả? Ừ. Nghe nói công ty đó vui lắm. Bà Tư cười. Sao lại vui? Người kia nhìn quanh, hạ giọng. Thì nghe bảo có người theo đuổi con dâu chị. Một người khác chen vào. Chắc chỉ đồn thôi. Chứ con bé Hoa nhìn hiền mà. Bà Tư đặt nắm lá chanh xuống. Giọng bình tĩnh. Con dâu tôi không phải người như vậy. Không khí trùng xuống. Bà đứng dậy. Tôi về trước. Trên đường về, bà bước chậm hơn mọi ngày. Bà tin Hoa. Nhưng những lời đồn cứ lặp đi lặp lại khiến bà bắt đầu thấy bất an. Tối đó, bà Tư gọi Hùng ra sân. Hai mẹ con ngồi trên chiếc ghế đá cũ. Một lúc lâu, bà mới nói. Dạo này con với Hoa có chuyện gì không? Hùng ngạc nhiên.
đâu có chuyện gì. Sao vậy mẹ? Mẹ thấy hai đứa ít nói chuyện. Con bận thôi, Hoa cũng hiểu mà mẹ. Bà Tư nhìn con trai. Con có chắc nó hiểu không? Hùng cười nhẹ. Tính Hoa vẫn vậy mà mẹ. Có gì cô ấy sẽ nói. Bà Tư lắc đầu. Không phải người phụ nữ nào Im lặng. cũng là không có chuyện. Hùng Im lặng. Bà tiếp. Có những người càng buồn càng không nói. Đến lúc họ chịu nói, thì đã muộn rồi. Hùng ngồi lặng. Đây là lần đầu tiên anh thật sự suy nghĩ về lời mẹ nói. Nhưng rồi điện thoại lại đổ chuông. Là quản lý công trình. Anh nghe máy ngay. 10 phút sau, cuộc gọi kết thúc. Hùng đứng dậy. Mai con phải xuống công trình từ sớm. Con vào chuẩn bị đây. Bà Tư nhìn theo, khẽ thở dài. Con trai bà không tệ, chỉ là nó luôn đặt công việc lên trước mọi thứ. Nó không biết rằng, có những vết nứt trong gia đình không phát ra tiếng động, nhưng đến khi nghe thấy thì đã quá lớn rồi. Cuối tuần, công ty Hoa tổ chức buổi liên hoan nhỏ để chào đón nhân viên mới. Ai cũng tham gia. Hoa định xin về sớm, nhưng trưởng phòng giữ lại. Có mặt một lát rồi về cũng được. Hoa đành ở lại. Mọi người cùng ly, nói chuyện, chụp ảnh. Trung ngồi ở bàn khác, gần như không nói với Hoa câu nào. Đến lúc ra về, trời bất ngờ mưa rất to. Nhiều người chưa mang áo mưa. Trung mở cốp xe, lấy ra chiếc ô duy nhất. Anh nhìn quanh, rồi đưa cho Hoa. Em cầm đi. Nhà còn có con nhỏ. Hoa lắc đầu. Không được. Anh dùng đi. Anh còn áo mưa. Hoa vẫn không nhận. Hai người đứng đẩy qua đẩy lại. Đúng lúc ấy, một chiếc điện thoại lặng lẽ giơ lên từ phía sau. Màn hình chớp sáng, một tấm ảnh nữa được chụp. Không ai biết. Nhưng chỉ vài giờ sau, bức ảnh ấy đã bắt đầu được gửi vào một nhóm chat nội bộ công ty, kèm theo một dòng bình luận ngắn. Có người quan tâm nhau hơn cả vợ chồng. Cũng từ bức ảnh đó, những lời đồn vốn chỉ thì thầm sau lưng bắt đầu lan nhanh hơn, và lần này, chúng không còn chỉ quanh quẩn trong công ty nữa. Có người từng nói với tôi rằng, lời đồn giống như một cơn gió, lúc mới thổi qua, chẳng ai để ý. Nhưng nếu cứ lặp đi lặp lại, nó sẽ cuốn theo cả những người vốn chẳng liên quan. Gia đình của Hùng cũng bắt đầu bị cuốn vào cơn gió ấy. Sáng thứ hai, Hoa vừa ngồi vào bàn làm việc, thì điện thoại rung liên tục. Là tin nhắn của cô bạn thân cùng phòng. Hoa, đừng vào nhóm chung lúc này. Hoa ngơ ngác. Có chuyện gì vậy? Đầu bên kia trả lời rất nhanh. Có người đăng ảnh mày với anh Trung. Tim Hoa trùng xuống. Cô mở nhóm công ty. Bức ảnh tối hôm trước hiện ngay trước mắt. Đó chỉ là khoảnh khắc Trung đưa chiếc ô cho cô. Khoảng cách giữa hai người hoàn toàn bình thường, nhưng góc chụp lại khiến mọi thứ trở nên rất khác. Bên dưới là hàng chục bình luận. Có người chỉ thả biểu tượng cười, có người viết vài câu đầy ẩn ý, có người còn nói thẳng, thảo nào ngày nào cũng thấy đi cùng nhau. Hoa đọc chưa hết đã tắt màn hình. Hai tay lạnh ngắt. Một lát sau, trưởng phòng gọi cả nhóm lên họp. Không ai nhắc đến bức ảnh, nhưng ai cũng biết, không khí trong phòng nặng nề đến khó chịu. Tan họp, Trung chủ động tìm Hoa. Hai người đứng ở cuối hành lang. Trung nói nhỏ, anh xin lỗi. Hoa ngước lên, anh xin lỗi gì, nếu hôm qua anh không đưa ô? Hoa lắc đầu, không phải lỗi của anh, là người ta muốn nghĩ vậy thôi. Trung Im lặng. Anh nhìn thấy vẻ mệt mỏi trên khuôn mặt Hoa. Lần đầu tiên anh cảm thấy sự giúp đỡ của mình lại trở thành gánh nặng cho người khác. Hay anh xin chuyển sang chi nhánh khác? Hoa giật mình. Không cần đâu, mình đâu làm gì sai. Trung cười nhạt, có những chuyện đúng hay sai không còn quan trọng. Hoa không biết trả lời thế nào. Buổi trưa, Hoa ngồi ăn một mình. Những đồng nghiệp trước đây vẫn hay ngồi chung bàn, hôm nay đều chọn chỗ khác. Không ai nói gì, nhưng chính sự Im lặng ấy còn đáng sợ hơn. Đang ăn được vài miếng thì điện thoại reo. Là Hùng. Hoa hơi bất ngờ, đã gần 1 tháng rồi anh không gọi cho cô vào giờ làm. Em đang ở công ty à? Vâng. Tối nay anh về sớm. Hoa mỉm cười. Đã lâu rồi cô mới nghe được câu ấy. Thật không? Ừ. Mình ăn cơm cùng nhau. Cúp máy. Lần đầu tiên sau nhiều ngày, Hoa thấy lòng nhẹ đi một chút. Cô không biết. Cuộc gọi ấy chỉ là vì công trình hôm nay kết thúc sớm chứ không phải vì Hùng nhận ra điều gì. Chiều cùng ngày, bà Tư đang quét sân thì có người đưa tới một túi trái cây. Là cô Lan, em họ của bà.
Hai chị em ngồi nói chuyện. Được một lúc, cô Lan bỗng hỏi, chị này, con bé Hoa dạo này vẫn ổn chứ? Bà Tư hơi khựng, sao dì hỏi vậy? Hôm nay chị bạn em gửi cái ảnh, bảo là đồng nghiệp của nó. Bà Tư Im lặng. Cô Lan vội nói, em không tin đâu. Nhưng chị để ý tụi nhỏ chút. Bà Tư chỉ khẽ gật đầu. Đến khi cô Lan về rồi, bà vẫn ngồi nguyên trên chiếc ghế trước hiên. Lần đầu tiên, bà mở bức ảnh ấy lên xem. Ảnh chỉ có hai người đứng dưới mái hiên công ty. Một người cầm ô, một người đưa tay từ chối. Khoảnh khắc ấy, nếu là người ngoài, quả thật rất dễ hiểu lầm. Bà khẽ thở dài, khổ quá. Chiều tối, đúng như đã hứa, Hùng về lúc 6 giờ. Con trai chạy ùa ra ôm chân bố. Hôm nay ba về sớm, Hùng xoa đầu con. Ba chơi với con chút. Đứa bé cười tít mắt. Khoa đứng trong bếp nhìn ra, trong lòng vừa vui vừa chạnh lòng. Chỉ cần Hùng dành cho con nửa tiếng, đứa bé đã hạnh phúc như vậy, giá mà điều ấy xảy ra thường xuyên hơn. Bữa cơm hôm đó có vẻ ấm áp hơn mọi ngày. Bà Tư gấp thức ăn cho cháu, con trai ríu rít kể chuyện ở lớp, Hùng cũng cười vài lần. Hoa lặng lẽ nhìn chồng, đã lâu rồi cô mới thấy anh thư giãn như vậy. Ăn gần xong, điện thoại Hùng đổ chuông, anh nhìn màn hình, là đồng nghiệp, anh đứng dậy ra ngoài nghe. 10 phút, 15 phút, 20 phút, Hoa dọn bát xong, Hùng mới quay vào. Xin lỗi em, có việc gấp. Hoa chỉ gật đầu. Niềm vui vừa nhóm lên lại tắt rất nhanh. Hoa đang gấp quần áo thì điện thoại rung, là tin nhắn của cô bạn thân. Hình như bức ảnh lan ra ngoài rồi. Hoa đọc xong, tim đập mạnh. Ngay sau đó, một số điện thoại lạ gọi tới. Cô bắt máy. Đầu dây bên kia Im lặng. vài giây rồi cúp. Chưa đầy 1 phút sau lại có tin nhắn. Có chồng rồi còn thân thiết với đồng nghiệp vậy à? Hoa sững người, cô lập tức chặn số, nhưng trong lòng bắt đầu xuất hiện một nỗi sợ rất thật. Trong phòng khách, bà Tư ngồi xem tivi, nhưng chẳng tập trung. Bà nhìn sang phòng con trai, cửa vẫn mở, Hùng đang chăm chú chỉnh sửa bản vẽ. Bà bước vào. Dạ mẹ hỏi cái này. Dạ. Bà ngập ngừng rất lâu. Cuối cùng vẫn không nói về bức ảnh, thay vào đó bà hỏi, dạo này con có để ý Hoa không? Hùng ngẩng lên, ý mẹ là sao? Nó có vẻ buồn, con biết không? Hùng thở nhẹ, chắc áp lực công việc thôi mẹ à. Bà Tư nhìn con trai, trong ánh mắt có chút thất vọng. Con nghĩ vậy thật à? Hùng hơi ngơ ngác, chứ còn việc gì nữa vậy mẹ? Bà định nói, rồi lại thôi, nếu bà kể chuyện bức ảnh lúc này, có khi chỉ khiến mọi thứ rối hơn. Bà đứng dậy. Thôi, con làm việc đi. Ra khỏi phòng, bà chỉ biết lắc đầu. Có những người đàn ông giỏi giải quyết những bản vẽ phức tạp, nhưng lại không nhận ra cảm xúc của người thân ngay bên cạnh. 3 ngày sau, công ty Hoa có buổi gặp khách hàng ở một huyện cách thành phố gần 40 cây số. Trưởng phòng phân công, Hoa đi cùng Trung nhé. Hoa lập tức lên tiếng, anh cho em đổi người được không? Trưởng phòng ngạc nhiên. Hai người làm việc với khách này lâu rồi, đổi người lại mất thời gian. Trung cũng nói, nếu Hoa ngại thì để anh đi một mình. Trưởng phòng lắc đầu. Hồ sơ kế toán chỉ có Hoa nắm, hai người cùng đi. Hoa đành gật đầu. Cô không hề biết rằng, ở góc cuối văn phòng, có một người vừa vô tình nghe được cuộc nói chuyện. Người ấy chỉ nhếch môi cười. Chiều hôm đó, trong nhóm chat kín của vài nhân viên lại xuất hiện một dòng tin nhắn mới. Mai hai người đi công tác riêng với nhau, không ai kiểm chứng, không ai hỏi lại. Nhưng chỉ sau vài giờ, câu chuyện đã bị thêm thắt thành đủ phiên bản khác nhau. Và lần này, những lời đồn không còn dừng ở sự tò mò. Chúng bắt đầu chạm đến danh dự của Hoa. Còn cô, hoàn toàn không biết rằng ngày đi công tác sắp tới sẽ trở thành bước ngoặt đầu tiên, khiến cuộc hôn nhân vốn đã đầy khoảng cách của mình rẽ sang một hướng khác. Đến đây, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ mọi chuyện chỉ cần một lời giải thích là xong, nhưng cuộc sống không đơn giản như vậy. Khi niềm tin bắt đầu lung lay, người ta sẽ tin vào điều mình nhìn thấy hơn là điều người khác nói, mà đôi khi, thứ người ta nhìn thấy lại chỉ là một nửa sự thật. Sáng thứ Năm, Hoa thức dậy từ rất sớm. Hôm nay, cô phải đi gặp khách hàng ở huyện bên cạnh. Từ tối qua cô đã chuẩn bị sẵn hồ sơ. Trong lúc gấp quần áo, cô vẫn phân vân, hay là xin nghỉ,
hay bảo trưởng phòng cử người khác. Nhưng rồi cô lại gạt ý nghĩ ấy đi. Công việc là công việc, nếu cứ vì lời đồn mà né tránh, chẳng phải càng giống như mình có điều gì khuất tất sao? Dưới bếp bà Tư đang nấu cháo. Thấy Hoa mặc đồ công sở từ sớm, bà hỏi, hôm nay đi sớm vậy con? Dạ, công ty cử con đi gặp khách hàng. Xa không con? Khổng chừng 40 cây số mẹ à. Bà Tư gật đầu. Đi cẩn thang ngang. Hoa mỉm cười. Dạ mẹ. Hùng lúc ấy cũng vừa xuống nhà. Anh vừa chỉnh lại cà vạt vừa hỏi, em đi công tác à? Hoa hơi bất ngờ. Ít khi nào anh để ý lịch làm việc của cô. Dạ. Chiều, chắc em về muộn. Ừ, chỉ vậy. Không hỏi đi với ai, không hỏi mấy giờ về. Hoa bỗng thấy lòng trống rỗng. Có đôi khi, sự thờ ơ còn khiến người ta buồn hơn cả nghi ngờ. 7 giờ rưỡi, xe công ty dừng trước cổng. Người lái xe hôm đó bị ốm đột xuất. Cuối cùng Trung là người cầm lái. Ngoài Hoa còn có một nhân viên kinh doanh trẻ tên Phúc. 3 người cùng đi. Không khí trên xe khá yên lặng. Trung mở nhạc nhỏ. Phúc thì tranh thủ ngủ. Hoa ngồi nhìn ra cửa kính. 2 hàng cây lùi dần phía sau. Cô bỗng nhớ lần gần nhất được đi cùng Hùng. Đã gần 2 năm. Lần ấy cũng chỉ là về quê dỗ cha của Hoa. Suốt cả chuyến đi anh vẫn cầm điện thoại giải quyết công việc. Gần 10 giờ, đoàn đến nơi. Buổi gặp diễn ra thuận lợi. Khách hàng ký hợp đồng ngay trong buổi sáng. Ai cũng vui. Đến trưa, phía đối tác giữ mọi người ở lại ăn cơm. Hoa vốn định từ chối. Nhưng trưởng đoàn của khách hàng nói, ăn bữa cơm rồi hẳn về. Không ai tiện từ chối. Trong bữa ăn, mọi người đều nâng ly nước ngọt. Riêng phía khách hàng có vài người uống bia, Trung cũng chỉ uống một lon. Hoa gần như không động đến đồ uống. Khoảng 1 giờ chiều, cả nhóm lên đường trở về. Được hơn 20 phút thì trời bất ngờ đổ mưa. Mưa rất lớn, gió quất mạnh đến mức cần gạt nước hoạt động hết công suất vẫn khó nhìn. Trung giảm tốc độ. Chắc phải tấp vào lề đường nghỉ chút. Không ai phản đối. Chiếc xe dừng trước một quán cà phê ven đường. 3 người bước xuống. Mỗi người tìm một chỗ ngồi. Hoa tranh thủ gọi điện về nhà. Con trai là người bắt máy. Mẹ sắp về chưa? Hoa cười. Mẹ đang về nhưng mưa lớn quá, chắc sẽ về trễ. Con ở nhà ngoan nha. Dạ. Bà Tư cầm điện thoại. Mưa lớn lắm hả con? Dạ. Nhưng mẹ đừng lo. Không sao đâu. Cuộc gọi vừa kết thúc thì điện thoại Hùng hiện lên. Hoa hơi ngạc nhiên. Em đang đâu? Anh vừa xem dự báo, mưa lớn lắm. Em về cẩn thận. Hoa khẽ mỉm cười. Chỉ một câu hỏi đơn giản. Đã lâu lắm rồi cô mới được nghe. Em biết rồi. Cúp máy. Hoa ngồi lặng một lúc. Trong lòng bỗng thấy ấm hơn. Ở đầu bên kia thành phố, Hùng cũng không hiểu vì sao mình lại gọi. Có lẽ là do mẹ nhắc. Có lẽ vì sáng nay nhìn thấy vợ xách túi đi sớm. Hoặc cũng có thể, lần đầu tiên sau rất lâu, anh chợt nhận ra mình chẳng biết hôm nay vợ đang ở đâu. Khoảng 3 giờ chiều, mưa ngớt. 3 người tiếp tục lên đường. Xe chạy thêm gần 30 cây số thì bất ngờ nổ lốp. Một tiếng đùng vang lên, chiếc xe chao nhẹ. Trung bình tĩnh đánh lái vào lề. Phúc xuống xe kiểm tra. Lốp rách rồi anh, phải thay. 3 người cùng xuống xe. Con đường khá vắng, mặt đường vẫn còn ướt lướt thước nước mưa. Trung loay hoay lấy đồ nghề. Hoa cũng định phụ. Anh cần em giúp gì không? Không. Em đứng xa chút. Lúc Trung đang thay lốp thì bất ngờ chiếc kích bị lệch. Bánh xe trượt xuống. Theo phản xạ, Hoa chạy tới giữ hộp đồ nghề đang đổ. 2 người đứng rất gần nhau. Đúng lúc ấy, một chiếc xe tải đi ngang. Người ngồi ghế phụ đưa điện thoại ra quay vài giây rồi cười. Không ai để ý. 4 giờ hơn, chiếc xe về đến công ty. Mọi người ai về nhà nấy. Hoa vừa bước vào văn phòng lấy túi xách thì thấy vài ánh mắt lạ. Một cô nhân viên nhìn cô rồi quay sang thì thầm với người bên cạnh. Hoa cố tỏ ra bình thường. Nhưng cô biết. Lại có chuyện gì đó rồi. Buổi tối, trong một nhóm chat kín của công ty, đoạn video ngắn được gửi đi. Góc quay rất xa, chỉ thấy Hoa và Trung đứng sát nhau bên chiếc xe, không có cảnh thay lốp, không có Phúc, càng không thấy hoàn cảnh lúc đó. Dưới video là dòng chữ, đi công tác mà quan tâm nhau dữ. Một người khác bình luận, thấy chưa, đâu phải tự nhiên người ta đồn. Chỉ vài phút, hơn 30 người đã xem, không ai biết sự thật,
nhưng ai cũng có thể thêm vào một câu chuyện của riêng mình. Tối hôm đó, Hoa vẫn về nhà đúng giờ. Cô vào bếp phụ bà Tư nấu cơm như mọi ngày. Hùng cũng vừa về, không khí tưởng như bình yên. Đến lúc cả nhà đang ăn thì điện thoại Hùng rung. Anh nhìn màn hình, là Tuấn, đồng nghiệp cũ. Alo. Đầu dây bên kia cười đùa. Ê, tao hỏi thật, vợ mày làm chung với ông Trung phải không? Hùng hơi nhíu mày. Xảo, không có gì. Tao thấy người ta gửi cái video. Chắc hiểu lầm thôi, nhưng mày để ý chút. Hùng Im lặng. vài giây. Video gì? Tao chuyển cho. Cuộc gọi kết thúc. Một tin nhắn được gửi đến. Hùng mở xem, đoạn video chỉ dài mười mấy giây. Anh xem hết. Không nói gì, lại xem lần thứ hai, lần thứ ba. Hoa vẫn đang gấp thức ăn cho con. Cô không hề biết điều gì vừa xảy ra. Hùng từ từ đặt điện thoại xuống, ngẩng lên nhìn vợ. Ánh mắt ấy không còn hoàn toàn bình thản như trước. Đó chưa phải là sự nghi ngờ, nhưng cũng không còn là sự vô tư. Lần đầu tiên, sau nhiều năm chung sống, một hạt mầm của sự ngờ vực đã lặng lẽ xuất hiện trong lòng Hùng. Và chính anh cũng không nhận ra rằng nó nguy hiểm hơn tất cả những lời đồn ngoài kia. Sau này nhớ lại, tôi mới nhận ra, điều làm một cuộc hôn nhân mệt mỏi nhất không phải là những câu nói nặng lời, mà là khi người ta bắt đầu giấu những suy nghĩ thật của mình. Một người sợ nói ra sẽ làm đối phương tổn thương, một người lại chọn Im lặng. để tự tìm câu trả lời. Hùng và Hoa bước vào giai đoạn đó mà chẳng ai hay. Tối hôm xem đoạn video, Hùng không hỏi gì, anh vẫn ăn cơm, vẫn gấp thức ăn cho con, vẫn trả lời mẹ khi bà hỏi chuyện công trình. Nhìn bên ngoài, mọi thứ chẳng khác ngày thường. Chỉ có điều, từ lúc ấy, anh ít nhìn vào mắt vợ hơn, Hoa cảm nhận được. Nhưng cô nghĩ chắc Hùng mệt. Đêm xuống, con trai đã ngủ. Hoa đang xếp quần áo thì thấy Hùng ngồi ở mép giường, cầm điện thoại rất lâu. Màn hình sáng rồi tắt, tắt rồi lại sáng. Cô bước tới. Anh còn làm việc hả? Hùng giật mình. À, không. Anh đặt điện thoại úp xuống nệm. Hoa ngồi cạnh. Hôm nay công trình có chuyện gì sao? Không. Em thấy anh lạ lắm. Hùng Im lặng. vài giây rồi lắc đầu. Chắc anh hơi mệt. Hoa nhìn chồng. Nếu là trước đây, cô sẽ hỏi tiếp. Nhưng bây giờ, cô cũng mệt. Mệt vì phải là người luôn mở lời trước. Giữa hai người vẫn chỉ cách nhau chưa đầy một gang tay, nhưng khoảng cách trong lòng thì đã xa hơn rất nhiều. Sáng hôm sau, Hùng dậy sớm hơn thường lệ. Anh xuống bếp thì thấy Hoa đang chuẩn bị hộp cơm cho con. Mái tóc cô được buộc gọn phía sau, vẫn dáng người ấy, vẫn người phụ nữ đã ở cạnh anh suốt hơn 10 năm. Bỗng nhiên Hùng nhớ lại đoạn video. Anh tự trách mình. Chỉ là một đoạn video thôi, có gì đâu. Nhưng rồi một suy nghĩ khác lại xuất hiện. Nếu thật sự không có gì, sao người ta lại đồn nhiều như vậy? Chính ý nghĩ ấy làm anh khó chịu. Anh không muốn nghi ngờ vợ, nhưng cũng không thể ép mình quên đi. Trong lúc ăn sáng, bà Tư nhìn hai con. Bà thấy rõ điều gì đó. Không ai cãi nhau, không ai lớn tiếng. Thế nhưng cả hai đều ít nói hơn. Bà hỏi, hôm nay hai đứa tan làm sớm không? Hoa đáp, chắc con về đúng giờ. Hùng cũng nói, con thì chưa biết. Lại hết chuyện. Tiếng muỗng chạm vào thành bát nghe rõ mồn một. Con trai ngây thơ nhìn ba rồi nhìn mẹ. Thằng bé bỗng hỏi, cuối tuần mình đi công viên nha ba. Hùng mỉm cười, để ba xem lịch. Vừa dứt lời, đứa bé cúi xuống ăn tiếp. Nó không năn nỉ như trước, cũng không hỏi thêm. Hoa nhìn con. Cô hiểu, thằng bé đã quen với câu trả lời ấy. Đến công ty, Hoa vừa ngồi xuống thì nhận được thông báo họp gấp. Trưởng phòng nhìn cả nhóm, giọng nghiêm túc. Gần đây có nhiều tin đồn không hay trong công ty. Tôi yêu cầu mọi người dừng ngay việc chia sẻ hình ảnh và thông tin cá nhân của đồng nghiệp. Không ai lên tiếng. Một lúc sau, trưởng phòng nhìn sang Trung. Trung, cậu ở lại sau cuộc họp. Hoa chợt thấy bất an. Khoảng 10 phút sau, Trung trở về bàn làm việc. Khuôn mặt anh trầm hẳn. Anh ngồi lặng rất lâu. Đến giờ nghỉ trưa, anh mới nhắn cho Hoa. Ra hành lang được không? Anh có chuyện muốn nói. Hoa phân vân, rồi vẫn đi. Hai người đứng ở góc cầu thang. Nơi ít người qua lại. Trung lên tiếng trước. Anh xin chuyển sang chi nhánh khác rồi. Hoa sững người. Sao lại vậy? Trung cười nhạt. Chuyện này kéo dài không tốt cho em.
cũng không tốt cho gia đình em. Hoa lắc đầu. Anh không cần làm vậy, em mới là người thấy có lỗi. Nếu em không nhờ anh, Trung ngắt lời. Em chưa bao giờ nhờ anh điều gì quá đáng, chỉ là người ta thích kể câu chuyện theo cách họ muốn. Hai người cùng Im lặng. Đúng lúc ấy, một nhân viên đi ngang. Anh ta nhìn rồi bước tiếp, không nói gì nhưng ánh mắt đầy tò mò. Hoa khẽ lùi lại một bước. Em về trước. Trung chỉ gật đầu. Anh hiểu. Bây giờ ngay cả việc nói chuyện bình thường cũng có thể trở thành đề tài cho người khác. Chiều hôm đó, Hùng bất ngờ tan làm sớm. Anh ghé siêu thị mua ít trái cây. Đã lâu rồi anh không làm việc này. Về đến nhà, bà Tư hơi ngạc nhiên. Hôm nay sao về sớm vậy? Công trình tạm xong mẹ. Tốt quá. Bà cười. Lát Hoa về chắc nó vui. Hùng không đáp. Anh đi vào phòng khách ngồi, mắt cứ nhìn ra cổng. 6 giờ. 6 giờ 15. 6 giờ 30. Hoa vẫn chưa về. Bình thường anh chẳng bao giờ để ý. Hôm nay, mỗi tiếng xe ngoài ngõ đều khiến anh ngẩng lên. 6 giờ 40. Hoa bước vào. Khuôn mặt có vẻ mệt. Vừa thấy Hùng, cô hơi bất ngờ. Anh về rồi à? Ừ. Hùng nhìn vợ vài giây. Anh định hỏi hôm nay em có gặp Trung không? Nhưng cuối cùng lại nén lại. Anh chỉ nói, đi rửa mặt rồi ăn cơm. Hoa mỉm cười nhẹ. Vâng. Bữa cơm hôm đó diễn ra bình lặng. Đến giữa bữa, bà Tư chợt nhắc, Hoa này, mấy hôm nữa là giỗ ba. Con xin nghỉ được không? Dạ được mẹ, để con chuẩn bị. Bà Tư gật đầu. Năm nào nhà mình cũng đông, có mấy bác dưới quê lên nữa. Hoa ghi nhớ từng việc, mua hoa, đặt trái cây, làm cỗ, mời họ hàng. Hùng chỉ ngồi nghe, những năm trước anh luôn nghĩ đó là việc của vợ và mẹ. Lần này, không hiểu sao, anh lại thấy áy náy. Đêm đến, Hùng mở điện thoại. Đoạn video vẫn còn trong máy, anh định xóa. Nhưng ngón tay dừng lại. Một lúc sau, anh bấm gọi cho Tuấn. Mày còn nhớ cái video hôm trước không? Còn. Người quay là ai? Tuấn đáp, tao cũng không biết. Người ta gửi vòng vòng thôi, có khi cắt ghép cũng nên. Hùng hỏi tiếp, mày có nghe gì thêm không? Đầu dây bên kia, Hùng. Tao nói thật, tao không biết đúng sai, nhưng nếu là tao sẽ hỏi vợ trước, đừng nghe thiên hạ. Cuộc gọi kết thúc. Hùng ngồi rất lâu. Anh biết Tuấn nói đúng, nhưng không hiểu sao, anh lại sợ hỏi. Sợ rằng nếu hỏi ra, điều anh nhận được sẽ không phải câu trả lời mình mong muốn. Trong khi đó, ở phòng bên cạnh, Hoa cũng chưa ngủ. Cô mở điện thoại, đọc lại tin nhắn Trung gửi buổi trưa. Anh đã xin chuyển công tác. Hy vọng sau này em sẽ bớt áp lực. Hoa thở dài. Cô xóa cuộc trò chuyện. Không phải vì có điều gì cần che giấu, mà vì cô muốn mọi chuyện kết thúc. Cô không hề biết, ngay lúc cô đặt điện thoại xuống. Hùng vừa đi ngang qua cửa phòng, ánh mắt anh vô tình nhìn thấy màn hình điện thoại vụt tắt. Anh không thấy nội dung, chỉ thấy Hoa vội khóa máy. Một hình ảnh rất bình thường, nhưng với một người đang mang sẵn sự nghi ngờ trong lòng, nó lại trở thành thêm một dấu hỏi. Đêm ấy, hai vợ chồng nằm cạnh nhau. Không ai quay sang nói với ai câu nào. Ngoài sân, tiếng côn trùng vẫn rã rít như mọi đêm. Chỉ có căn phòng ấy đã bắt đầu xuất hiện một sự Im lặng. khiến người ta thấy ngột ngạt. Và cũng từ đêm đó, Hùng quyết định sẽ âm thầm tìm hiểu sự thật thay vì hỏi thẳng vợ. Anh không biết rằng, chính lựa chọn ấy sẽ đẩy khoảng cách giữa hai người xa hơn bao giờ hết. Có những ngày lẽ ra phải là dịp để cả gia đình quây quần. Nhưng chỉ cần trong lòng mỗi người đều có một điều chưa nói, thì càng đông người, không khí lại càng nặng nề. Ngày giỗ của cha Hùng rơi vào một sáng cuối tuần. Từ 5 giờ, đèn bếp đã sáng. Hoa là người dậy đầu tiên. Cô vo gạo, hầm nồi xương, sơ chế gà, rồi bày sẵn rau củ lên bàn. Một lát sau, bà Tư cũng xuống. Thấy con dâu đang lúi húi một mình, bà bước lại. Sao không gọi mẹ? Hoa cười. Con dậy sớm quen rồi. Mẹ ngủ thêm chút cũng được. Bà Tư nhìn quanh. Mọi thứ đã được chuẩn bị gần xong. Bà khẽ thở dài. Nhà này may có con. Hoa chỉ cười. Câu nói ấy làm cô vui, nhưng cũng khiến cô chạnh lòng. Đã lâu rồi, cô không còn nghe Hùng khen mình một điều gì cả. 7 giờ, Hùng mới thức dậy. Anh xuống nhà, nhìn mâm cỗ đang chuẩn bị.
Cần anh phụ gì không? Hoa hơi bất ngờ. Đây là lần đầu tiên sau nhiều năm, Hùng chủ động hỏi như vậy. Cô nhìn anh vài giây rồi đáp. Anh lau giúp em bộ bàn ghế ngoài phòng khách được không? Được. Hùng xắn tay áo, lặng lẽ làm. Bà Tư đứng trong bếp nhìn ra, trong lòng thấy nhẹ đi một chút. Ít nhất, con trai bà cũng đã bắt đầu để ý đến gia đình hơn. Khoảng 9 giờ, họ hàng lần lượt đến. Căn nhà vốn yên tĩnh bỗng rộn ràng tiếng chào hỏi. Mấy bác dưới quê mang theo trái cây, bánh quê, đám trẻ chạy khắp sân. Con trai Hùng cũng vui hẳn. Nó chạy đến kéo tay bố. Bà ra đá bóng với con. Hùng nhìn đồng hồ. Chờ bất chuột, thằng bé ngoan ngoãn gật đầu. Nhưng rồi, Hùng bị mấy người chú kéo vào nói chuyện công việc. Hơn nửa tiếng sau, thằng bé vẫn ôm quả bóng ngồi một góc. Hoa nhìn thấy. Cô bước đến. Con chơi với mấy anh đi. Nó lắc đầu. Con đới bà. Hoa quay sang nhìn chồng. Anh vẫn đang nói chuyện. Không hề biết con trai đang chờ mình. Đến gần trưa, mọi người bắt đầu ngồi vào mâm. Một bác lớn tuổi cười hỏi Hùng. Dạo này công trình nhiều không? Dạ cũng bận. Một người khác nhìn sang Hoa. Còn con dâu làm kế toán phải không? Hoa gật đầu. Dạ. Nghe nói công ty tư nhân áp lực lắm. Dạ, cũng bình thường thôi bác. Câu chuyện tưởng như rất tự nhiên, cho đến khi một người họ hàng xa buộc miệng. Hôm bữa cô gặp người quen. Hình như cùng công ty với con. Bảo con được đồng nghiệp quý lắm. Hoa khựng lại, chiếc đũa trên tay dừng giữa chừng. Bà Tư cũng nhìn sang, không khí trên bàn ăn chợt chậm lại. Người kia vẫn vô tư. Có anh gì hay đưa đón? Chưa nói hết câu. Bà Tư cười cắt ngang. Đồng nghiệp giúp nhau thôi, có gì đâu. Người kia cũng cười xòa. Em cũng nghĩ vậy. Câu chuyện nhanh chóng chuyển sang việc khác, nhưng trong lòng mỗi người đều đã gợn lên một điều gì đó. Sau bữa cơm, mọi người ra sân uống trà. Hoa ở lại rửa bát. Hùng đi ngang qua bếp. Anh đứng lại. Để anh phụ. Hồ Hòa ngẩng lên. Không cần đâu, em làm được. Nhiều thế này lâu lắm. Hai người cùng làm nhanh hơn. Hoa không từ chối nữa. Hai vợ chồng đứng cạnh nhau trước bồn rửa. Tiếng nước chảy đều đều. Đã rất lâu rồi họ mới cùng làm một việc như thế. Một lúc sau, Hùng lên tiếng. Dạo này, công ty em ổn không? Hoa hơi ngạc nhiên. Vẫn bình thường. Có áp lực gì không? Hoa quay sang nhìn chồng. Ánh mắt anh như muốn hỏi thêm điều gì. Nhưng lại thôi. Cô mỉm cười. Công việc chỗ nào cũng áp lực mà anh. Hùng gật đầu. Rồi cả hai lại ai em lặng. Câu hỏi anh thật sự muốn hỏi, vẫn chưa thể nói ra. Buổi chiều, khách đã về gần hết. Con trai Hùng ôm quả bóng đến trước mặt bố. Bà, mình đá bóng nha. Hùng nhìn con, rồi nhìn khoảng sân trước nhà. Được. Lần này anh không từ chối. Hai bố con chơi gần nửa tiếng. Tiếng cười của đứa bé vang khắp sân. Hoa đứng ở cửa bếp nhìn ra, khóe môi khẽ cong lên. Đó là hình ảnh cô đã chờ từ rất lâu. Bà Tư bước đến bên cạnh, nhỏ giọng. Nó cũng biết thay đổi rồi. Hoa gật đầu. Con cũng mong vậy. Buổi tối, sau khi dọn dẹp xong, Hoa mang quần áo ra sân phơi, điện thoại trong túi rung lên. Là Trung. Cô chần chừ vài giây rồi mới nghe. Alo? Đầu dây bên kia vang lên giọng mệt mỏi. Anh báo em một tiếng, đơn xin chuyển công tác được duyệt rồi. Hoa hơi sững lại. Nhanh vậy sao? Tuần sau anh sang chi nhánh mới. Hoa ai am lặng. Cô thấy nhẹ lòng. Như vậy, những lời đồn có lẽ cũng sẽ dần lắng xuống. Em cảm ơn anh. Vì chuyện gì? Vì anh đã nghĩ cho gia đình em. Trung cười buồn. Anh chỉ mong sau này em sống bình yên. Đừng vì mấy chuyện ở công ty mà buồn nữa. Hai người nói thêm vài câu về công việc rồi kết thúc cuộc gọi. Hoa cất điện thoại vào túi. Không hề biết. Ở ban công tầng 2, Hùng vừa bước ra lấy quần áo. Anh không nghe rõ nội dung, chỉ nghe loáng thoáng câu cuối cùng của Trung. Mong em sống bình yên. Rồi thấy Hoa mỉm cười rất nhẹ trước khi cúp máy. Hùng đứng yên, một cơn gió thổi qua. Chiếc áo trên dây phơi khẽ bay. Trong lòng anh bỗng dấy lên một cảm giác rất khó gọi tên. Nếu là vài tháng trước, có lẽ anh sẽ chẳng để tâm. Nhưng bây giờ, chỉ một cuộc điện thoại cũng đủ khiến anh suy nghĩ suốt cả đêm. Anh không biết rằng mình đang dần nhìn mọi việc qua lăng kính của sự nghi ngờ. Còn Hoa lại hoàn toàn không biết chồng đã vô tình chứng kiến khoảnh khắc ấy.
Đó là lần đầu tiên, hai người cùng đứng trong một ngôi nhà, cách nhau chỉ vài mét nhưng mỗi người lại mang trong lòng một bí mật khác nhau, và khoảng cách ấy đã không còn đo bằng bước chân nữa. Có một thời gian, tôi cứ nghĩ rằng chỉ cần hai vợ chồng không cãi nhau thì gia đình vẫn còn yên ổn. Sau này mới hiểu, sự Im lặng. kéo dài còn đáng sợ hơn cả tiếng quát mắng. Ít nhất, khi còn cãi nhau, người ta vẫn còn muốn đối phương hiểu mình. Còn khi không nói nữa, có khi trong lòng đã bắt đầu xuất hiện một bức tường. Sau ngày giỗ, căn nhà lại trở về nhịp sống quen thuộc. Sáng nào cũng vậy, 5 giờ rưỡi, Hoa xuống bếp. 6 giờ, bà Tư dậy phụ con dâu. Gần 7 giờ, Hùng xuống ăn sáng rồi đi làm. Mọi thứ diễn ra đều đặn đến mức ai nhìn vào cũng nghĩ đây là một gia đình hạnh phúc. Chỉ có những người sống trong căn nhà ấy mới biết. Mỗi người đều đang giữ lại một điều trong lòng. Hùng bắt đầu có một thói quen mới. Đó là mỗi khi rảnh, anh lại mở điện thoại xem tin nhắn. Không phải tin công việc, mà là đoạn video Tuấn gửi hôm trước. Anh xem đi xem lại. Mỗi lần xem lại thấy khác. Có lúc anh tự nhủ, chỉ là hiểu lầm. Có lúc lại nghĩ, nếu không có gì, sao Hoa chưa từng kể. Rồi chính anh lại phản bác mình. Mình cũng đâu hỏi. Anh thở dài, đặt điện thoại xuống. Lần đầu tiên trong nhiều năm, Hùng thấy mình không còn chắc chắn về điều mình tin. Ở công ty, Hoa vẫn cố gắng giữ khoảng cách với tất cả mọi người. Ngay cả giờ nghỉ trưa, cô cũng ăn nhanh rồi trở về bàn làm việc. Một vài đồng nghiệp bắt đầu cảm thấy áy náy, nhưng cũng có người vẫn thích bàn tán. Buổi sáng hôm ấy, khi Hoa đi photo tài liệu, cô vô tình nghe thấy hai nhân viên nói chuyện. Nghe nói anh Trung tuần sau chuyển chi nhánh. Chắc vì chuyện của chị Hoa. Khéo thật, Hoa đứng khựng sau cánh cửa. Cô hít một hơi thật sâu, rồi lặng lẽ quay về, không bước vào nữa. Đến gần trưa, Trung gõ nhẹ vào cửa phòng kế toán. Hoa, anh vào đi. Trung đặt một tập hồ sơ xuống. Hồ sơ khách hàng hôm trước. Anh bàn giao lại. Hoa nhận lấy. Cảm ơn anh. Không ai nói thêm. Đúng lúc ấy, cô Hạnh trong phòng hành chính đi ngang, thấy hai người đứng nói chuyện. Cô chỉ nhìn một cái rồi bước đi. Không nói gì, nhưng Hoa hiểu. Chiều nay, câu chuyện lại sẽ có thêm một phiên bản mới. Tan làm, Hoa vừa lấy xe thì trời lại đổ mưa. Cô đứng nép dưới mái hiên. Một lát sau, Trung cũng đi ra. Anh dừng lại cách Hoa vài mét. Không tiến lại gần, không hỏi han, chỉ đứng chờ mưa tạnh. Hai người như những người xa lạ. 10 phút sau, một chiếc taxi chạy tới. Trung mở cửa. Trước khi lên xe, anh quay sang. Anh đi trước, chúc em về cẩn thận. Hoa gật đầu. Anh cũng vậy. Chiếc taxi rời đi. Hoa đứng nhìn theo. Trong lòng vừa nhẹ nhõm, vừa có chút áy náy. Cô biết, anh đang cố giữ khoảng cách để bảo vệ danh dự cho cô. Buổi tối, Hùng về sớm hơn thường lệ. Anh mua một hộp bánh mà con trai thích. Thằng bé mừng rỡ ôm lấy bố. Hôm nay bà không tăng ca nữa hả ba? Hùng cười. Chắc từ giờ ba sẽ cố về sớm hơn. Thằng bé cười tít mắt. Hoa đứng trong bếp nhìn ra. Lòng cô ấm lên. Có lẽ mọi chuyện rồi sẽ khá hơn. Sau bữa cơm, con trai ngồi làm bài tập. Bà Tư sang nhà hàng xóm. Trong phòng khách chỉ còn hai vợ chồng. Đã rất lâu rồi, họ mới có một khoảng lặng như thế. Hùng rót ly nước đưa cho vợ. Hoa nhận lấy. Cảm ơn anh. Một lúc sau, Hùng lên tiếng. Dạo này, em có mệt không? Hoa ngẩng lên. Cô không ngờ anh lại hỏi như vậy. Cũng bình thường thôi anh. Mà sao anh hỏi vậy? Hùng nhìn xuống bàn. Anh thấy em gầy đi. Hoa cười nhẹ. Chắc do nhiều việc. Lại Im lặng. Hùng định nói về Trung. Mấy lần lời đã lên đến cổ họng nhưng rồi vẫn không nói. Anh sợ. Sợ mình hỏi sai. Sợ làm tổn thương vợ. Cũng sợ nếu câu trả lời không như anh mong đợi. Đúng lúc ấy, điện thoại Hoa rung lên. Màn hình hiện tên, Trung. Cả hai cùng nhìn thấy. Không khí như đông cứng lại. Hoa cũng bất ngờ. Cô do dự vài giây, rồi bấm nghe ngay trước mặt chồng. Giọng Trung ở đầu dây rất vội. Xin lỗi em. Anh quên một chứng từ quan trọng. Mai bên khách hàng cần gấp. Em xem trong tập hồ sơ chiều nay có không? Hoa mở túi xách. Lật từng tập giấy. Có. Để mai em mang lên công ty. Không cần. Em chụp gửi giúp anh. Sáng mai anh bàn giao rồi nghỉ. Đỡ mất thời gian. Được rồi.
Để em chụp. Cuộc gọi kết thúc sau chưa đầy 2 phút. Hoa đặt điện thoại xuống, quay sang Hùng. Chứng từ khách hàng thôi anh. Hùng gật đầu. Ừ. Anh cố tỏ ra bình thường. Nhưng trong lòng lại dấy lên một cảm giác khó chịu. Không phải vì cuộc gọi, mà vì Hoa giải thích quá nhanh. Giống như cô đã biết trước anh sẽ hiểu lầm. Hoa mở laptop, chụp từng trang chứng từ rồi gửi. Ngay sau đó Trung nhắn lại, cảm ơn em, làm phiền em rồi. Hoa chỉ trả lời một chữ, không có gì. Rồi tắt máy, xóa luôn cửa sổ trò chuyện. Không phải vì muốn che giấu, mà vì cô không muốn giữ lại những tin nhắn không cần thiết. Tất cả diễn ra ngay trước mặt Hùng. Nhưng chính hành động xóa cuộc trò chuyện ấy lại khiến Hùng chợt khựng lại. Anh không nhìn rõ, chỉ thấy Hoa bấm vài lần rồi cất điện thoại. Một suy nghĩ vụt qua, có phải cô ấy vừa xóa tin nhắn? Hùng lập tức tự trách mình đang nghĩ cái gì vậy? Nhưng một khi hạt giống nghi ngờ đã bén rễ, nó sẽ tự tìm mọi cách để lớn lên. Đêm ấy, Hùng nằm rất lâu vẫn chưa ngủ. Anh quay sang nhìn Hoa, cô đã ngủ từ lúc nào, khuôn mặt vẫn hiền như ngày đầu anh gặp. Anh khẽ thở dài, trong đầu hiện lên hai hình ảnh, một là người vợ suốt hơn 10 năm luôn chăm lo cho gia đình, hai là đoạn video và những lời đồn, anh không biết nên tin vào điều gì. Trong khi đó, ở phòng bên cạnh, bà Tư vẫn chưa ngủ, bà vô tình nghe thấy tiếng hai vợ chồng nói chuyện lúc nãy. Không rõ nội dung, nhưng bà linh cảm, giữa họ đang có một khoảng cách rất lớn. Điều khiến bà lo nhất không phải là những lời đồn ngoài kia, mà là nếu cứ tiếp tục Im lặng. như thế này, đến một ngày nào đó, cả hai sẽ không còn biết phải bắt đầu nói chuyện từ đâu nữa. Đêm ấy, căn nhà vẫn yên tĩnh như bao đêm, không ai biết rằng chỉ còn một biến cố nhỏ nữa thôi. Sự nghi ngờ âm ỉ trong lòng Hùng sẽ chính thức biến thành một cuộc đối diện mà cả hai đều không mong muốn. Có những chuyện, nếu được hỏi ngay từ đầu, có lẽ chỉ mất vài phút để giải thích, nhưng khi người ta chọn giữ trong lòng quá lâu, một câu hỏi đơn giản cũng có thể trở thành vết cắt rất sâu. Sau cuộc gọi tối hôm trước, mọi thứ trong nhà vẫn diễn ra như bình thường, ít nhất là nhìn từ bên ngoài. Hùng vẫn đi làm đúng giờ, Hoa vẫn dậy sớm chuẩn bị bữa sáng. Con trai vẫn ríu rít kể chuyện ở lớp, bà Tư vẫn tưới mấy chậu hoa trước sân mỗi sáng. Chỉ có Hùng là khác. Anh bắt đầu để ý những điều trước đây mình chưa từng để ý. Hoa cười khi nhắn tin với ai, điện thoại của cô rung lúc nào, tan làm có đúng giờ hay không. Chính anh cũng thấy mình lạ, nhưng lại không biết dừng lại. Buổi trưa, Hùng đang họp thì điện thoại rung. Là cô giáo của con trai. Anh xin phép ra ngoài nghe. Dạ, em nghe cô. Anh Hùng à, cháu bị sốt nhẹ. Tôi không gọi cho chị được nên gọi qua cho anh. Nhà mình có ai qua đón được không? Hùng nhìn đồng hồ, cuộc họp còn hơn 1 tiếng nữa. Anh gọi cho Hoa, chuông đổ 3 lần, không ai nghe. Anh gọi lại, vẫn không có người bắt máy. Đúng lúc ấy, trưởng nhóm gọi anh vào họp tiếp. Hùng đành nhắn tin, còn bị sốt. Gọi lại cho anh. Khoảng 20 phút sau, Hoa mới nhìn thấy tin nhắn trong điện thoại. Lúc nãy cô đang ở kho lưu trữ hồ sơ dưới tầng hầm. Điện thoại để trên bàn làm việc. Vừa đọc tin nhắn, cô vội gọi lại. Anh, con sao rồi? Anh vừa đón con. Sốt 38 độ. Hoa lo lắng, để em xin về ngay. Thôi em bận thì làm đi, anh đưa con về nhà rồi. Hoa thở phào. Cảm ơn anh. Đầu dây bên kia Im lặng vài giây, rồi Hùng hỏi. Nãy em bận gì mà không nghe điện thoại? Em xuống kho lấy hồ sơ, điện thoại để trên bàn. Ừ, Hùng chỉ đáp một tiếng rồi cúp máy. Hoa đứng lặng, không hiểu sao cô lại thấy giọng chồng có gì đó rất lạnh. Chiều hôm ấy, Hoa xin về sớm, con trai đã hạ sốt, đang nằm xem hoạt hình. Thấy mẹ về, cậu bé ôm chầm lấy. Mẹ, hôm nay ba đưa con về. Hoa vuốt tóc con đỡ chưa? Dạ rồi. Bà Tư từ bếp đi ra. Hôm nay Hùng lo cho con cả buổi, còn tự đi mua thuốc nữa. Hoa hơi bất ngờ, đó là việc trước đây gần như cô luôn làm. Có lẽ Hùng thật sự đang thay đổi. Buổi tối, ăn cơm xong, Hùng ngồi chơi cờ với con. Hoa đang rửa bát trong bếp. Bà Tư bước lại, nhỏ giọng. Mẹ thấy dạo này nó để ý gia đình hơn. Hoa mỉm cười. Con cũng thấy vậy, chỉ mong được lâu. Bà Tư nhìn con dâu.
Hai đứa có chuyện gì thì nói với nhau, đừng để trong lòng. Hoa cúi đầu, dạ, mẹ. Nói thì dễ nhưng bắt đầu từ đâu, ngay cả cô cũng không biết. Sáng hôm sau, công ty tổ chức chia tay Trung trước khi anh chuyển sang chi nhánh mới, chỉ là buổi gặp mặt nhỏ, có bánh ngọt, có vài bó hoa. Hoa định không tham gia, nhưng trưởng phòng gọi, em là người làm việc với anh Trung nhiều, ra chụp tấm hình kỷ niệm đi. Hoa không tiện từ chối, cả phòng đứng thành hai hàng, Trung đứng giữa, mọi người cười rất tự nhiên. Đúng lúc chụp xong, Trung quay sang Hoa, giọng nhỏ, cảm ơn em, mong sau này mọi chuyện sẽ ổn. Hoa gật đầu, chúc anh ở chỗ mới thuận lợi. Đó là tất cả, không bắt tay, không đứng riêng, không có bất kỳ cử chỉ nào vượt quá giới hạn. Nhưng, ở cuối phòng, một chiếc điện thoại lại lặng lẽ giơ lên. Chiều tối, Hùng ghé cửa hàng mua ít trái cây, đang chờ tính tiền thì gặp Tuấn. Hai người đứng nói chuyện vài phút. Bất ngờ Tuấn hỏi, dạo này vợ mày còn làm chung với ông Trung không? Hùng đáp, hôm nay ông ấy chuyện chi nhánh. Tuấn gật gù, vậy tốt, khỏi bị đồn. Rồi như chợt nhớ ra điều gì, anh mở điện thoại. À, để coi, hình như hôm nay công ty bạn tao lại có ảnh, chắc chụp lúc chia tay. Hùng vô thức nhìn sang. Trong ảnh, Hoa đứng cách Trung chưa đến 1 mét, xung quanh còn rất nhiều đồng nghiệp, một tấm ảnh tập thể hoàn toàn bình thường, nhưng dòng chú thích bên dưới lại là đến ngày chia tay còn lưu luyến. Hùng nhìn rất lâu. Tuấn cất điện thoại, thở dài. Thiên hạ đúng là rảnh, cái gì cũng nói được. Hùng cười nhạt, nhưng nụ cười ấy rất gượng. Đêm xuống, sau khi con ngủ, Hoa đi tắm. Điện thoại để trên bàn trang điểm. Đúng lúc ấy có tin nhắn đến. Màn hình sáng lên. Hiện dòng chữ. Trung, anh đi rồi, chúc em. Tin nhắn chưa hiện hết. Hùng đang lấy ly nước. Anh vô tình nhìn thấy. Tim anh khựng lại. Anh đứng yên vài giây. Không cầm điện thoại. Không mở xem. Chỉ lặng lẽ quay đi. Một lúc sau, Hoa bước ra. Thấy điện thoại sáng màn hình. Cô mở lên. Tin nhắn đầy đủ hiện ra. Anh đi rồi. Chúc em và gia đình luôn bình an. Khoa đọc xong, mỉm cười nhẹ. Rồi trả lời. Cảm ơn anh. Chúc anh công việc thuận lợi. Cô đặt điện thoại xuống. Không biết rằng, Hùng đã nhìn thấy. Đêm ấy, hai vợ chồng nằm cạnh nhau như mọi khi. Rất lâu sau, Hùng mới lên tiếng. Trung, chuyển công tác rồi hả em? Hoa hơi bất ngờ. Dạ. Hôm nay là ngày cuối. Lại ai em lặng. Hoa quay sang. Anh biết anh ấy à? Không. Nghe em nói thôi. Thực ra, đó là lần đầu tiên Hùng chủ động nhắc đến cái tên Trung. Hoa không nghĩ nhiều. Cô chỉ kể, anh ấy xin chuyển vì không muốn mọi người hiểu lầm. Em cũng thấy áy náy. Hùng khẽ hỏi, hai người thân lắm mà? Hoa lắc đầu ngay. Không, chỉ là đồng nghiệp. Anh ấy hay giúp em lúc công việc khó. Vậy thôi. Hùng nhìn lên trần nhà. Không hỏi thêm. Anh muốn tin, thật sự muốn tin. Nhưng những hình ảnh và lời đồn cứ nối tiếp nhau xuất hiện trong đầu. Lần đầu tiên sau 12 năm chung sống, anh nhận ra mình đã bắt đầu nghi ngờ người phụ nữ luôn hết lòng vì gia đình. Và điều đó khiến chính anh cũng thấy đau. Ở phía bên kia chiếc giường, Hoa nhắm mắt. Cô nghĩ rằng cuối cùng chồng cũng đã chịu hỏi. Cô không hề biết. Những câu trả lời vừa rồi vẫn chưa đủ để xóa đi sự ngờ vực trong lòng Hùng. Ngược lại, chúng chỉ khiến anh bắt đầu muốn tìm hiểu nhiều hơn. Đó là điều nguy hiểm nhất. Bởi từ khoảnh khắc một người chọn đi tìm bằng chứng thay vì tin vào người bạn đời của mình, cuộc hôn nhân ấy đã bước sang một ngã rẽ khác. Có những cuộc hôn nhân không tan vỡ vì người thứ ba, mà tan vỡ vì hai người dần không còn tin những điều đối phương nói. Khi đó, dù sự thật có đứng ngay trước mắt, người ta cũng chỉ nhìn thấy điều mình muốn tin. Sau cuộc trò chuyện tối hôm ấy, Hùng vẫn không nhắc lại tên Trung. Anh cư xử với Hoa bình thường, thậm chí còn quan tâm gia đình hơn trước. Cuối tuần đưa con ra công viên, thỉnh thoảng tan làm sớm mua ít trái cây về. Có hôm còn chủ động rửa bát cùng vợ. Bà Tư nhìn thấy thì mừng lắm. Bà cứ nghĩ sóng gió đã qua, chỉ có Hùng biết. Anh đang cố gắng bù đắp, nhưng trong lòng vẫn còn một nút thắt chưa gỡ được. Một buổi tối, con trai ngủ sớm, Hoa đang gấp quần áo, Hùng ngồi đọc báo. Căn phòng rất yên tĩnh.
Bất chợt Hùng hỏi, dạo này công ty em còn ai nói linh tinh không? Hoa ngẩng lên, cô không ngờ chồng lại hỏi chuyện đó. Cũng đỡ rồi, vì anh trung chuyển đi. Hùng khẽ gật đầu. Em có buồn không? Hoa hơi sững lại. Buồn gì anh? Đồng nghiệp thân chuyển chỗ làm. Hoa nhìn thẳng vào chồng. Anh ấy là người tốt. Em quý vì anh ấy tử tế. Nhưng không phải kiểu anh đang nghĩ. Câu nói ấy khiến Hùng khựng lại. Anh đâu có nghĩ gì. Hoa cười buồn. Nếu không nghĩ. Anh đã không hỏi như vậy. Căn phòng bỗng Im lặng. Hùng định nói điều gì đó, nhưng rồi điện thoại công việc lại reo. Anh đứng dậy nghe máy. Cuộc nói chuyện dở dang một lần nữa. Sáng hôm sau, ở công ty, Hoa nhận được thông báo từ phòng nhân sự. Một số hồ sơ khách hàng trước đây do Trung phụ trách còn thiếu chữ ký. Chi nhánh mới cách khá xa, không thể gửi bản gốc bằng chuyển phát ngay trong ngày. Trưởng phòng nói, Hoa gọi cho Trung xác nhận giúp anh, để anh ấy xử lý. Hoa gật đầu, đó hoàn toàn là công việc. Cô gọi, cuộc gọi chỉ kéo dài hơn 1 phút. Xong việc, cô cất điện thoại, không để trong lòng. Nhưng đúng lúc ấy, một đồng nghiệp ngồi gần vô tình nghe thấy. Anh ta cười nửa miệng, chuyển công tác rồi mà còn liên lạc giữ. Hoa quay lại. Lần đầu tiên sau nhiều tháng chịu đựng, cô lên tiếng. Anh nói vậy là ý gì? Người kia nhún vai. Tôi nói chơi, có gì đâu. Hoa nhìn thẳng. Có những câu nói đùa có thể làm hỏng danh dự của người khác đấy. Cả phòng bỗng I am phăng phắc. Đây là lần đầu tiên mọi người thấy Hoa phản ứng mạnh như vậy. Trưởng phòng từ trong đi ra. Biết chuyện, ông nghiêm giọng. Từ hôm nay, ai còn phát tán tin đồn sẽ bị xử lý. Không khí trong phòng nặng nề hẳn. Chiều tối, Hoa về nhà muộn hơn mọi ngày. Vừa mở cửa, đã thấy Hùng đang ngồi trong phòng khách. Không xem tivi, không cầm điện thoại, chỉ ngồi yên. Hoa cười nhẹ. Anh về sớm vậy? Ừ. Hôm nay nhiều việc không? Hoa thay giày. Cũng bình thường. Hùng nhìn vợ. Rồi, hỏi rất tự nhiên. Hôm nay em có gọi cho Trung à? Hoa khựng lại. Sao anh biết? Trưa nay Tuấn gặp người quen bên công ty em. Họ nói. Hoa lặng người vài giây. Trong lòng dâng lên cảm giác rất khó tả. Không phải vì câu hỏi, mà vì Hùng không hỏi cô trước. Anh lại biết chuyện từ người khác. Cô hít một hơi. Đúng. Em gọi, vì công việc. Hùng gật đầu. Anh chỉ hỏi vậy thôi. Hoa nhìn chồng. Anh có tin em không? Câu hỏi đến rất đột ngột. Hùng không trả lời ngay. Anh cúi xuống chiếc ly trên bàn. Một lúc sau mới nói. Anh muốn tin. Chỉ 4 chữ. Nhưng lại khiến Hoa thấy nghẹn. Muốn tin, có nghĩa là vẫn chưa thật sự tin. Tối hôm ấy, sau khi con ngủ, Hoa ra ban công đứng một mình. Gió thổi rất nhẹ. Bà Tư bước tới. Sao chưa ngủ con? Hoa cười. Con ngồi một chút. Bà Tư đứng cạnh, im lặng khá lâu. Rồi bà hỏi. Còn với Hùng, có chuyện phải không? Hoa cúi đầu. Mẹ, nếu một ngày mẹ nói thật, nhưng người khác lại tin lời đồn hơn, mẹ sẽ thấy thế nào? Bà Tư nhìn con dâu. Đôi mắt trùng xuống. Buồn lắm, vì người mình thương không tin mình. Hoa mím môi. Đó cũng chính là điều cô đang nghĩ. Đúng lúc ấy, điện thoại Hoa rung. Là số lạ. Cô nghe máy. Đầu dây bên kia là Trung. Giọng anh khá gấp. Xin lỗi em. Anh đổi số. Anh gọi báo một chuyện. Hoa hơi ngạc nhiên. Có chuyện gì vậy anh? Có người lấy danh nghĩa anh gửi email cho khách hàng. Trong đó có hồ sơ em làm. Nếu công ty hỏi, em cứ nói đúng sự thật. Hoa cau mày. Được, em biết rồi. Cuộc gọi kết thúc rất nhanh. Hoa vừa quay lại thì thấy Hùng đang đứng ở cửa ban công. Không biết anh đã đứng đó từ lúc nào. Hai người nhìn nhau, không ai nói trước. Cuối cùng Hùng cất tiếng. Lại là công việc. Hoa gật đầu. Đúng, anh có thể xem điện thoại em nếu anh muốn. Câu nói ấy khiến Hùng sững người. Hoa đưa điện thoại cho chồng. Em không có gì phải giấu. Hùng nhìn chiếc điện thoại, rồi nhìn vợ. Anh không cầm. Không cần. Hoa khẽ cười. Nụ cười đầy mệt mỏi. Anh không xem. Nhưng anh cũng không tin. Nói xong cô quay vào phòng, để lại Hùng đứng một mình ngoài ban công. Đêm ấy, lần đầu tiên sau nhiều năm, hai vợ chồng ngủ quay lưng về hai phía. Không ai chạm vào ai. Không ai nói thêm câu nào. Bên ngoài,
đèn đường vẫn hắt ánh sáng vàng nhạt vào căn phòng. Chiếc điện thoại của Hoa vẫn nằm trên đầu tủ, màn hình tối đen. Nhưng dường như, chính chiếc điện thoại ấy đã trở thành biểu tượng cho khoảng cách giữa hai vợ chồng, một khoảng cách không còn nằm ở vài cuộc gọi, mà nằm ở chỗ một người cố chứng minh mình trong sạch, còn người kia lại không biết phải làm thế nào để tin tưởng trở lại. Có người hỏi tôi, điều gì khiến một người vốn luôn biết giữ giới hạn lại có lúc bước qua giới hạn ấy? Không phải vì họ hết yêu, cũng không phải vì họ muốn phản bội, mà vì có những ngày, họ cảm thấy mình như đang biến mất trong chính cuộc sống của mình. Không ai nhìn thấy, không ai lắng nghe, và đúng lúc yếu lòng nhất, lại có một người xuất hiện. Sau cuộc nói chuyện ở ban công, không khí trong nhà thay đổi hẳn, không còn những câu hỏi, không còn những lời giải thích. Hoa không muốn giải thích nữa, còn Hùng cũng không biết phải hỏi thế nào. Buổi sáng, Hoa vẫn chuẩn bị bữa sáng, Hùng vẫn đưa con đi học nếu tan ca sớm. Buổi tối vẫn ngồi chung một mâm cơm, nhưng tất cả chỉ còn là những câu rất ngắn. Anh ăn thêm không? Thôi, đến cả con trai cũng nhận ra. Một hôm đang ăn cơm, thằng bé bỗng hỏi. Ba giận nè. Chiếc đũa trên tay Hùng khựng lại, Hoa cũng ngẩng lên, Hùng xoa đầu con. Không. Sao con hỏi vậy? Tại ba với mẹ ít nói chuyện. Hồi trước ba còn cười. Bây giờ, thằng bé bỏ lửng câu nói, rồi cúi xuống ăn tiếp, không ai nói thêm lời nào. Buổi chiều hôm sau, bà Tư bị tụt huyết áp. Đang nấu cơm thì bà choáng, phải ngồi xuống ngay giữa bếp. Hoa vội đưa bà vào bệnh viện. Hùng lúc ấy đang ở công trình, điện thoại liên tục ngoài vùng phủ sóng. Đến khi anh gọi lại, thì bà Tư đã truyền nước được gần 1 tiếng. Bác sĩ bảo chỉ tụt huyết áp vì mệt, không nguy hiểm, anh cứ bình tĩnh, anh về ngay. Nhưng hôm đó công trình xảy ra sự cố nhỏ, Hùng chỉ có thể rời đi sau gần 2 tiếng. Khi anh đến nơi, bà Tư đã ngủ, Hoa ngồi ngoài hành lang bệnh viện, khuôn mặt lộ rõ vẻ mệt mỏi. Hùng bước tới, Hoa chỉ khẽ gật đầu, không sao, cô không trách. Bởi cô biết anh thật sự bận, nhưng trong lòng vẫn có một khoảng trống rất khó gọi tên, lúc cô cần nhất. Người ở bên cạnh lại không phải chồng. 3 ngày sau, bà Tư xuất viện. Bác sĩ dặn phải nghỉ ngơi nhiều, Hoa xin nghỉ phép 2 hôm để chăm mẹ chồng, Hùng cũng cố về sớm, cả hai đều muốn làm điều tốt cho gia đình. Nhưng càng cố, lại càng vụng về. Một buổi tối, Hoa đang cho bà Tư uống thuốc thì điện thoại reo, là số của Trung. Cô bước ra sân nghe. Alo, anh xin lỗi gọi muộn. Hồ sơ hôm trước bên khách trả lại, họ cần xác nhận chữ ký. Hoa hơi bất ngờ. Em nghỉ phép mà. Anh biết, nhưng bên anh không còn ai nắm hồ sơ này. Hoa suy nghĩ vài giây. Được, mai em ghé công ty một lát. Cuộc gọi kết thúc. Hoa quay vào nhà. Không biết Hùng vừa đi xuống cầu thang, anh chỉ nghe được mấy câu cuối. Mai em ghé công ty. Anh không hỏi, chỉ lặng lẽ quay lên phòng. Sáng hôm sau, Hoa nói với bà Tư. Con lên công ty khoảng 1 tiếng rồi về. Bà Tư gật đầu. Đi đi con, mẹ ở nhà được. Hùng đang buộc dây giày. Anh ngẩng lên. Hôm nay em nghỉ mà. Có chút việc giấy tờ. Xong em về ngay. Ừ. Anh không hỏi thêm. Nhưng khi Hoa vừa đi khỏi, trong lòng anh lại xuất hiện cảm giác bồn chồn. Ở công ty, Hoa chỉ mất hơn 40 phút để xử lý xong hồ sơ. Lúc chuẩn bị về, trời bất ngờ mưa lớn. Cô đứng dưới sảnh chờ. Đúng lúc đó, Trung từ bãi xe chạy vào, quần áo ướt gần hết. Em chưa về à? Mưa quá, chờ chút chắc tạnh. Hai người đứng cách nhau một khoảng, không ai nói gì. Một lúc sau, Trung cười nhẹ. Anh nghe nói mẹ chồng em mới xuất viện. Bà khỏe chưa? Hoa gật đầu. Đỡ nhiều rồi. Chỉ một câu hỏi rất bình thường. Không biết vì sao, sống mũi Hoa bỗng cay xè. Suốt mấy ngày qua, rất nhiều người hỏi công việc, hỏi hồ sơ, nhưng chỉ có Trung hỏi bà Tư thế nào. Thấy Hoa Im lặng. Trung hơi lúng túng. Anh nói gì sai à? Hoa lắc đầu. Không, chỉ là đã nhiều ngày rồi không có ai hỏi em câu đó. Trung nhìn cô. Lần đầu tiên anh nhận ra đôi mắt Hoa đã đỏ. Anh không an ủi, không tiến lại gần, chỉ nói rất khẽ. Rồi mọi chuyện sẽ ổn. 4 chữ ấy,
Đơn giản. Nhưng đúng vào lúc Hoa mệt mỏi nhất, cô quay mặt đi, vội lau khóe mắt. Đúng lúc ấy, điện thoại Hùng gọi đến, Hoa hít một hơi rồi bắt máy. Em đang về chưa? Dạ. Em còn ở công ty. Mưa quá, anh qua đón nhé. Hoa nhìn màn mưa trắng xóa. Lần đầu tiên sau rất lâu, Hùng chủ động nói sẽ đón cô. Trong lòng cô chợt mềm lại. Không cần đâu. Em chờ tạnh mưa rồi về. Anh còn phải chăm mẹ. Ừ, vậy em về cẩn thận. Cuộc gọi kết thúc. Trung đứng cách đó vài mét, không nói chen vào. Anh nhìn đồng hồ. Anh vào lấy ít giấy tờ. Chào em. Chào anh. Hoa đứng lại một mình. Khoảng 20 phút sau, mưa nhẹ hạt. Cô lên xe về nhà. Buổi tối bà Tư ngủ sớm. Con trai cũng đã ngủ. Hùng đang ngồi ngoài phòng khách. Anh nhìn Hoa rất lâu rồi mới nói. Hôm nay, anh định qua đón em thật. Hoa khẽ cười. Em biết. Cảm ơn anh. Đó là lần đầu tiên sau nhiều tuần, hai người nói chuyện với nhau bằng giọng nhẹ nhàng. Nhưng ngay khi Hùng định mở lời nhiều hơn, điện thoại công trình lại đổ chuông. Anh nhìn màn hình, do dự vài giây, rồi vẫn nghe máy. Anh phải đi xử lý chút. Chắc khuya mới về. Hoa khẽ gật. Anh đi đi. Cánh cửa khép lại. Tiếng xe của Hùng nhỏ dần ngoài ngõ. Hoa đứng một mình trong phòng khách. Cô chợt nhận ra một điều khiến lòng mình nặng trĩu. Mỗi lần hai vợ chồng vừa có cơ hội ngồi lại với nhau, công việc của Hùng lại xen vào. Còn mỗi lần cô cần một người lắng nghe, người xuất hiện lại không phải chồng. Đó không phải lỗi của riêng ai. Nhưng chính những lần lỡ nhịp như thế, đã âm thầm đẩy hai người ra xa hơn. Có những người không khóc khi bị người ngoài hiểu lầm. Họ chỉ thật sự gục ngã khi người mình yêu cũng bắt đầu nhìn mình bằng ánh mắt khác. Đó là điều đã xảy ra với Hoa. Sau lần gặp ở công ty, mọi thứ lại trở về nhịp sống quen thuộc, ít nhất là bề ngoài. Hùng vẫn đi làm, Hoa vẫn chăm mẹ chồng, đưa con đi học rồi đến công ty. Buổi tối cả nhà vẫn ăn cơm chung. Nhưng sự gượng gạo đã hiện rõ trong từng ánh mắt. Một tối cuối tuần, con trai ngủ từ sớm. Bà Tư cũng lên phòng nghỉ, chỉ còn hai vợ chồng ngồi ở phòng khách, tivi bật nhưng không ai xem. Hoa đang chiếc áo len đang làm dở cho con. Hùng cầm điện thoại, lướt lên, lướt xuống, rồi lại tắt màn hình. Anh ngẩng đầu nhìn vợ, muốn nói điều gì đó, nhưng lại thôi. Hoa cũng cảm nhận được. Cô đặt kim đan xuống, nhẹ giọng hỏi, anh có chuyện muốn nói với em phải không? Hùng Im lặng. một lúc sau mới đáp, không. Hoa khẽ cười. Nụ cười rất buồn. Từ khi nào? Mình nói chuyện với nhau khó đến vậy hả anh? Hùng không trả lời. Anh đứng dậy. Anh lên phòng trước. Nhìn theo bóng lưng chồng, Hoa chỉ biết cúi xuống tiếp tục đan áo. Nhưng những mũi đan bắt đầu rối. Giống như lòng cô lúc ấy. Vài ngày sau, Hùng có lịch họp gần công ty của Hoa. Kết thúc sớm hơn dự kiến. Anh chợt nghĩ đến vợ. Hay ghé đón cô ấy về. Đã lâu rồi anh chưa làm điều đó. Anh không báo trước. Muốn tạo một bất ngờ nhỏ. Gần 6 giờ, anh dừng xe bên kia đường. Đúng lúc nhân viên công ty tan làm. Từng nhóm người bước ra. Hùng nhìn quanh, rồi thấy Hoa. Cô đang đứng dưới sảnh, nhưng không phải một mình. Bên cạnh là Trung. Hai người đứng cách nhau gần 1 mét. Không cười đùa, không thân mật. Chỉ nói chuyện. Khoảng 1 phút sau, Trung lấy từ cặp ra một tập hồ sơ đưa cho Hoa. Hoa nhận, hai người gật đầu chào nhau. Trung quay đi, Hoa cũng dắt xe ra cổng. Nếu Hùng bước sang đường ngay lúc ấy, có lẽ mọi chuyện đã khác. Nhưng anh không. Anh ngồi yên trên xe. Trong đầu chỉ còn một suy nghĩ. Tại sao cô ấy nói anh ấy đã chuyển đi rồi, mà giờ vẫn còn? Thực ra, Trung đã chuyển sang chi nhánh mới. Hôm đó anh chỉ quay lại bàn giao những hồ sơ cuối cùng. Hoa cũng không hề biết anh sẽ xuất hiện, nhưng Hùng không biết điều đó. Tối hôm ấy, Hoa vừa bước vào nhà đã thấy Hùng ngồi trong phòng khách. Ánh mắt anh rất lạ. Anh về sớm vậy? Ừ. Hôm nay em làm thêm à? Không. Em về đúng giờ mà. Trên đường có kẹt xe chút. Hùng nhìn thẳng vào mắt vợ. Hôm nay, em gặp Trung à? Hoa hơi giật mình, nhưng vẫn bình tĩnh. Dạ. Anh ấy quay lại bàn giao hồ sơ. Có chuyện gì không anh? Hùng gật đầu. Không, anh hỏi vậy thôi. Hoa nhìn chồng. Lần này cô không né tránh nữa. Anh
có phải anh không còn tin em nữa không? Câu hỏi khiến căn phòng chìm vào im lặng. Hùng cúi đầu, hai bàn tay siết chặt, rất lâu sau anh mới nói, anh đang cố tin. Hoa nhắm mắt, khóe môi run nhẹ. Câu đó, anh nói với em lần thứ 2 rồi, mà lần nào nghe cũng đau. Bữa cơm tối hôm đó diễn ra trong Im lặng. Con trai cảm nhận được điều gì đó, nó ăn rất nhanh rồi xin phép lên phòng. Bà Tư nhìn hai con, bà đặt bát xuống. Hùng, con theo mẹ ra ngoài một chút. Hai mẹ con ra hiên. Bà Tư nhìn thẳng con trai. Mẹ hỏi thật, con nghi Hoa điều gì? Hùng lắc đầu, con không biết. Nhưng, con thấy có gì đó không đúng. Bà Tư thở dài, con thấy, hay con nghe người ta nói? Hùng im lặng. Bà nói tiếp, mẹ sống với Hoa hơn 10 năm, mẹ nhìn nó mỗi ngày, nếu có người mẹ dám đặt niềm tin vào, thì người đó chính là con bé. Hùng cúi đầu, con cũng muốn tin. Nhưng, bà cắt ngang, không có chữ nhưng, tin là tin, không tin là không tin, con đừng bắt nó phải chứng minh mãi. Bà Tư nói xong rồi đi vào nhà, để lại Hùng đứng một mình ngoài sân. Lời mẹ khiến anh day dứt. Đêm đó, Hùng gần như không ngủ. Anh nhớ lại từng chuyện. Hoa chưa bao giờ về khuya, chưa bao giờ giấu tiền, chưa bao giờ bỏ bê con, chưa bao giờ lớn tiếng với mẹ chồng. Vậy tại sao? Anh vẫn không thể xua đi cảm giác bất an. Có lẽ, điều anh sợ không phải là Hoa thay lòng, mà là anh sợ một ngày nào đó, sự vô tâm của mình sẽ khiến vợ tìm thấy sự bình yên ở một người khác. Nỗi sợ ấy khiến anh càng nghi ngờ, và càng nghi ngờ, anh lại càng đẩy Hoa ra xa. Sáng hôm sau, Hoa dậy sớm như mọi ngày. Cô chuẩn bị bữa sáng, lúc quay vào phòng lấy túi xách. Bất ngờ cô khựng lại, chiếc điện thoại đặt trên bàn đã bị mở khóa, cô nhớ rất rõ. Tối qua cô đã khóa màn hình trước khi đi ngủ. Hoa cầm điện thoại lên, lịch sử ứng dụng vẫn còn. Phần tin nhắn vừa được mở, tim cô chùng xuống. Cô bước ra phòng khách, nhìn Hùng đang buộc dây giày, giọng rất nhẹ. Anh, tối qua anh có cầm điện thoại của em không? Hùng ngẩng lên. Anh ai em lặng vài giây, rồi thành thật, có. Hoa nhìn chồng, ánh mắt không giận dữ, chỉ đầy thất vọng. Anh đọc tin nhắn của em. Hùng lắc đầu, anh mở ra, nhưng rồi anh không đọc. Hoa cười. Một nụ cười khiến Hùng thấy nhói lòng. Vậy, anh vẫn không tin em. Hùng vội nói. Hoa, anh chỉ. Cô khẽ lắc đầu. Thôi, em hiểu rồi. Hoa xách túi đi làm. Không quay đầu lại, cánh cửa khép rất nhẹ. Nhưng với Hùng, âm thanh ấy nặng nề hơn bất kỳ tiếng sập cửa nào. Anh đứng lặng rất lâu. Lần đầu tiên sau nhiều tháng, anh nhận ra mình vừa làm điều mà chính bản thân cũng không chấp nhận được. Anh không tìm thấy điều gì trong điện thoại của vợ, nhưng lại đánh mất thứ quan trọng hơn rất nhiều. Đó là niềm tin của Hoa dành cho mình. Sau này nghĩ lại, tôi vẫn thấy buồn nhất không phải lúc Hùng cầm điện thoại của Hoa, mà là sau chuyện đó, cả hai đều muốn hàn gắn. Chỉ tiếc, không ai biết phải bắt đầu từ đâu. Một người chờ lời xin lỗi, một người muốn xin lỗi nhưng lại ngại mở lời. Thế là ngày này qua ngày khác, khoảng cách cứ lớn dần. Buổi sáng sau hôm Hùng thừa nhận, đã mở điện thoại của vợ. Cả nhà vẫn ngồi ăn sáng như thường lệ. Bà Tư gắp cho cháu miếng trứng. Con trai vô tư kể chuyện được cô giáo khen. Chỉ có Hoa và Hùng gần như không nhìn nhau. Ăn xong, Hoa đứng dậy. Con đi làm đây mẹ. Ừ, đi đường cẩn thận. Hoa quay sang con trai, hôn nhẹ lên trán. Chiều mẹ đón con nhé. Dạ. Đến lượt Hùng. Cô chỉ khẽ gật đầu. Em đi, rồi bước ra cửa. Không còn câu, anh đi làm cẩn thận, như mọi ngày. Hùng nhìn theo, trong lòng trống rỗng. Đến công ty, Hùng làm việc mà đầu óc cứ để đâu đâu. Đồng nghiệp hỏi 3 lần anh mới nghe. Đến trưa, Tuấn mang hộp cơm sang. Mày sao vậy? Dạo này như người mất hồn. Hùng cười gượng. Không sao. Tuấn nhìn bạn. Có phải chuyện vợ mày không? Hùng không trả lời. Một lúc sau mới kể. Tao lỡ mở điện thoại của cô ấy. Tuấn đặt đũa xuống. Rồi sao? Không có gì cả. Chẳng có tin nhắn nào. Vậy tốt quá còn gì? Hùng thở dài. Nhưng cô ấy biết. Tuấn nhìn Hùng rất lâu, rồi nói chậm rãi. Mày biết điều tao thấy lạ nhất là gì không? Là từ đầu đến giờ,
Mày chưa từng kể Hoa nói dối mày điều gì. Hùng ai am lặng. Cũng chưa từng kể cô ấy bỏ bê con, hay hỗn với mẹ. Thứ mày có, chỉ là lời người khác nói. Câu nói ấy theo Hùng suốt cả buổi chiều. Ở bên kia thành phố, Hoa cũng không khá hơn. Cô làm sai 2 lần một bản tính rất đơn giản. Trưởng phòng gọi vào. Hoa, em có chuyện gì à? Hoa lắc đầu. Em xin lỗi, em sẽ làm lại. Ông nhìn cô. Nếu mệt thì nghỉ 1 ngày. Công việc không quan trọng bằng sức khỏe. Hoa cười nhẹ. Dạ, nhưng cô biết. Điều khiến mình mệt không phải công việc, mà là mỗi lần về nhà. Cô luôn phải tự hỏi. Hôm nay, anh ấy có còn nghi ngờ mình không? Chiều hôm đó, trên đường về, Hoa ghé siêu thị mua ít đồ, đang xếp rau vào giỏ. Cô nghe tiếng gọi phía sau. Hoa, cô quay lại, là Trung. Anh mặc sơ mi, đeo thẻ nhân viên của chi nhánh mới, trên tay cũng cầm vài túi thực phẩm. Hoa hơi bất ngờ. Anh về đây à? Chi nhánh mới cũng gần, tan làm ghé mua ít đồ. Hai người đứng nói vài câu rất bình thường, hỏi thăm công việc, hỏi bà Tư đã khỏe chưa. Chưa đầy 3 phút Trung nhìn đồng hồ. Anh phải về rồi. Chào em. Chào anh. Hai người đi về hai hướng. Không hề biết, ở quầy thanh toán phía đối diện, có một người quen của Hùng vừa nhìn thấy. Tối hôm đó, Hùng vừa về đến nhà. Điện thoại đã rung, là Tuấn. Này, tao vừa nghe người quen nói, chiều nay thấy vợ mày gặp Trung ở siêu thị, nhưng hình như chỉ nói chuyện thôi. Hùng siết chặt điện thoại, một lúc sau mới đáp. Tao biết rồi. Anh cúp máy, đứng rất lâu ngoài cổng, đến khi bà Tư mở cửa mới giật mình. Sao đứng đây, vào ăn cơm đi con. Bữa cơm hôm ấy, không ai nhắc đến chuyện gì. Hòa gấp thức ăn cho con, rồi gấp thêm cho mẹ chồng. Đến lượt Hùng, cô khựng lại một chút, cuối cùng vẫn gấp cho anh miếng cá như thói quen. Hùng nhìn miếng cá trong bát, một cảm giác ngạn nơi cổ. Anh nhận ra, dù bị anh nghi ngờ, Hoa vẫn chưa từng bỏ mặc anh. Đêm xuống, Hùng bước vào phòng. Hoa đang đọc sách. Anh ngồi xuống mép giường. Lần đầu tiên sau rất lâu, anh chủ động nói. Hoa, anh xin lỗi. Hoa ngẩng lên. Đôi mắt thoáng bất ngờ. Vì chuyện điện thoại. Anh không nên làm vậy. Hoa khép cuốn sách lại, im lặng hồi lâu, rồi hỏi. Anh xin lỗi. Vì em biết hay vì anh thật sự tin em? Câu hỏi ấy khiến Hùng không trả lời được. Anh định nói, anh tin em, nhưng lời nói mắc lại, bởi chính anh cũng chưa dám chắc. Hoa khẽ gật đầu, như đã có câu trả lời. Em hiểu rồi, ngủ thôi anh. Bóng tối phủ kín căn phòng. Hùng nằm đó, mắt mở thao láo. Lời xin lỗi đầu tiên của anh đã đến quá muộn. 2 ngày sau, một biến cố bất ngờ xảy ra. Buổi trưa, Hoa nhận được cuộc gọi từ bệnh viện. Mẹ ruột của cô ở quê bị tai biến nhẹ, cần người nhà về gấp. Hoa run tay gọi cho Hùng. Chuông đổ rất lâu, không ai nghe. Cô gọi lần 2, vẫn không được. Thực ra lúc ấy Hùng đang ở tầng hầm công trình, điện thoại để trong tủ đồ. Không hề biết vợ đang gọi, Hoa hoảng loạn, không biết phải nhờ ai. Đúng lúc ấy, Trung gọi đến. Khoa. Hồ sơ hôm trước, nghe giọng cô run. Anh lập tức hỏi, có chuyện gì vậy? Hoa cố giữ bình tĩnh, nhưng nước mắt cứ trào ra. Mẹ em vừa vào viện. Em phải về quê ngay. Trung không hỏi thêm, chỉ nói dứt khoát. Em đứng yên ở công ty. Anh qua ngay. Hoa định từ chối, nhưng đầu óc lúc ấy hoàn toàn rối bời. 15 phút sau, Trung có mặt. Anh không an ủi nhiều, chỉ giúp Hoa đặt vé xe sớm nhất, đưa cô ra bến, mua chai nước, rồi nói, em cứ về với bác. Những việc ở công ty để anh gọi giúp trưởng phòng. Hoa ngạn ngào. Cảm ơn anh. Xe chuyển bánh, Hoa ngồi sát cửa sổ, nhìn bóng Trung đứng lại phía sau. Trong khoảnh khắc ấy, cô không nghĩ đến tình yêu, không nghĩ đến phản bội. Cô chỉ thấy, giữa lúc hoảng loạn nhất, người xuất hiện bên cạnh mình lại không phải chồng. Còn Hùng, 1 tiếng sau, mới nhìn thấy 10 cuộc gọi nhỡ của vợ. Tim anh chợt lạnh đi. Anh lập tức gọi lại. Nhưng đầu dây bên kia chỉ còn vang lên tiếng thông báo. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Lần đầu tiên, Hùng thực sự cảm nhận được nỗi sợ mất đi người mình yêu. Tôi từng nghe một người lớn tuổi nói thế này. Có những lúc, người mình cần nhất lại không thể ở bên.
còn người ở bên mình thì lại không phải người mình muốn. Nghe thì đơn giản, nhưng khi rơi vào hoàn cảnh ấy, lòng người rất dễ chao đảo. Chiếc xe khách lăn bánh rời thành phố, Hoa ngồi sát cửa sổ, hai bàn tay siết chặt chiếc túi xách. Điện thoại rung liên tục, màn hình hiện tên, Hùng. Cô nhìn rất lâu, cuối cùng vẫn bắt máy, giọng Hùng đầy lo lắng. Em đang ở đâu? Hoa cố giữ bình tĩnh. Em về quê. Mẹ bị tai biến. Hùng sững người. Sao em không chờ anh? Hoa cười buồn. Em gọi cho anh 10 mấy cuộc, anh không nghe. Đầu dây bên kia ai àm lặng. Một lúc sau Hùng mới nói. Anh xin lỗi. Điện thoại để trong tủ. Anh không biết. Hoa khẽ đáp. Em biết. Anh không cố ý. Giọng cô rất bình thản. Chính sự bình thản ấy lại khiến Hùng thấy nhói lòng. Em đến nơi nhớ gọi anh. Dạ. Cuộc gọi kết thúc. Hai người đều còn rất nhiều điều muốn nói. Nhưng không ai nói thêm. Về đến bệnh viện huyện đã gần 6 giờ tối. Mẹ Hoa nằm trong phòng cấp cứu. May mắn, bác sĩ cho biết được đưa vào viện kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng. Chỉ cần theo dõi thêm vài ngày. Nghe vậy, Hoa mới thở phào. Cô ngồi xuống chiếc ghế nhựa ngoài hành lang. Lần đầu tiên từ sáng đến giờ, nước mắt mới rơi, không phải vì sợ, mà vì quá mệt. Điện thoại lại rung, lần này là Hùng. Mẹ sao rẹ? Bác sĩ bảo ổn rồi, anh đang xin nghỉ. Đêm nay anh về. Hoa vội nói, anh đừng, mẹ với con ở nhà cần anh hơn. Em ở đây được, nhưng anh nghe lời em một lần được không? Hoa Im lặng. Bà nội mới khỏe lại. Con cũng còn nhỏ, anh ở nhà đi. Em có cậu mợ ở đây rồi. Hùng nắm chặt điện thoại. Anh hiểu. Hoa nói đúng, nhưng trong lòng anh vẫn rất áy náy. Lần đầu tiên khi gia đình bên ngoại gặp chuyện lớn, anh lại không có mặt. 3 ngày sau, mẹ của Hoa chuyển sang phòng bệnh thường. Hoa tranh thủ gọi video về nhà. Con trai vừa thấy mẹ đã reo lên. Mẹ! Khi nào mẹ về? Bà ngoại hết bệnh chưa mẹ? Hoa cười. Bà ngoại đỡ rồi, ở nhà ngoan nhé. Cuối tuần mẹ về. Thằng bé quay camera sang bà Tư. Bà nội nhớ mẹ lắm. Bà Tư cười hiền. Con khỏi lo. Ở nhà vẫn ổn. Nói được vài câu, Hùng từ ngoài sân bước vào. Anh đứng trước màn hình, hai người nhìn nhau. Đã 3 ngày không gặp, Hùng lên tiếng trước. Em gầy đi rồi. Hoa cười nhẹ. Có sao đâu, mẹ đỡ rồi. Vậy tốt rồi. Lại là khoảng lặng quen thuộc. Cuối cùng, Hoa nói, anh nhớ đưa thuốc huyết áp cho mẹ uống. Anh biết rồi. Cuộc gọi kết thúc. Cả hai đều thấy hụt hẫng. Sáng hôm sau, Trung nhắn một tin ngắn. Mẹ em thế nào rồi? Hoa trả lời, đỡ nhiều rồi, cảm ơn anh. Chỉ vậy, không thêm gì nữa. Thế nhưng đúng lúc ấy, một đồng nghiệp cũ tình cờ nhìn thấy Trung nhắn tin khi cả hai đang trao đổi công việc qua nhóm nội bộ. Đến trưa, lại có người xì xào, vẫn còn liên lạc, bảo sao trước kia bị đồn. Những lời ấy nhanh chóng đến tai một người quen của Hùng. Chiều cùng ngày, Hùng nhận được cuộc gọi. Này, nghe nói Trung vẫn nhắn tin cho vợ mày. Hùng nhắm mắt. Anh không hỏi thêm, chỉ đáp, chắc hỏi thăm thôi. Cuộc gọi kết thúc. Lần này, Hùng không còn nóng giận như trước. Anh mở lại cuộc gọi video với Hoa tối qua. Trong đầu chỉ hiện lên khuôn mặt mệt mỏi của vợ. Anh tự hỏi, nếu mình tiếp tục nghi ngờ, lúc cô ấy đang phải chăm mẹ bệnh, thì mình còn là chỗ dựa của cô ấy nữa không? Lần đầu tiên, sự nghi ngờ trong anh bắt đầu nhường chỗ cho cảm giác tự trách. 3 ngày sau, Hoa trở lại thành phố. Vừa bước xuống xe, cô đã thấy Hùng đứng ở cổng bến xe. Anh vẫn mặc nguyên bộ quần áo công trường, giày còn dính bụi xi măng. Có lẽ vừa tan làm là chạy đến ngay. Hoa hơi bất ngờ. Anh! Sao anh biết giờ xe? Hùng cầm lấy túi hành lý. Anh gọi hỏi nhà xe. Hai người bước ra bãi giữ xe. Suốt quãng đường, không ai nói nhiều. Đến khi gần về tới nhà, Hùng mới cất tiếng. Xin lỗi em. Hoa quay sang. Chuyện gì? Hôm em cần anh nhất. Anh lại không có mặt. Hoa nhìn ra cửa kính. Một lúc sau mới nói. Em chưa từng trách anh chuyện đó. Em chỉ... Cô dừng lại. Hùng khẽ hỏi. Chỉ gì? Hoa mỉm cười rất buồn. Chỉ mong sau này, khi em nói một điều gì, anh sẽ tin em trước khi tin người khác.
Câu nói ấy khiến Hùng lặng người. Anh muốn trả lời, muốn nói rằng anh sẽ thay đổi, nhưng đúng lúc đó, điện thoại của Hoa rung lên, màn hình hiện tên Trung. Cả hai cùng nhìn thấy. Hoa không né tránh, cô bấm loa ngoài. Giọng Trung vang lên. Anh chỉ báo em một tiếng, khách hàng đã xác nhận hồ sơ xong rồi. Em không cần lo nữa. Hoa đáp ngắn gọn. Cảm ơn anh, chào anh. Cuộc gọi kết thúc sau chưa đầy 30 giây. Trong xe lại chìm vào Im lặng. Hùng không nói gì, nhưng trong lòng anh hiểu, nếu còn tiếp tục để những cuộc gọi như thế trở thành cái cớ cho sự nghi ngờ, thì người đánh mất gia đình sẽ chính là anh. Tuy vậy, có những vết nứt đã xuất hiện quá lâu. Chỉ một lời xin lỗi, có lẽ vẫn chưa đủ để hàn gắn tất cả. Sau tất cả những biến cố, Hoa và Hùng quyết định ngồi lại với nhau, không phải để tìm xem ai đúng, ai sai, mà để nói hết những điều đã giấu trong lòng suốt nhiều tháng. Hùng thú nhận rằng chính sự vô tâm của mình đã đẩy vợ vào những ngày tháng cô đơn. Anh cứ nghĩ chỉ cần kiếm đủ tiền, lo cho gia đình đầy đủ là đã làm tròn trách nhiệm của một người chồng. Đến khi nhìn thấy ánh mắt mệt mỏi của Hoa, anh mới hiểu điều cô cần nhất chưa bao giờ là tiền bạc, mà là một người lắng nghe và tin tưởng. Hoa cũng không còn giấu giếm. Cô kể về những ngày áp lực ở công ty, những lời đồn ác ý và cả khoảnh khắc yếu lòng của mình. Cô thừa nhận đã để cảm xúc vượt qua giới hạn khi tìm kiếm sự an ủi từ Trung. Đó là sai lầm lớn nhất mà cô sẽ mang theo như một vết sẹo trong lòng. Nhưng cô cũng nói, điều khiến cô đau nhất không phải là những lời bàn tán ngoài xã hội, mà là cảm giác người chồng mình yêu thương lại không còn tin mình. Căn phòng hôm ấy rất yên tĩnh, không ai lớn tiếng, không ai đổ lỗi, chỉ có những giọt nước mắt rơi trong sự ân hận. Ít lâu sau, Trung chủ động cắt đứt mọi liên lạc ngoài công việc, chuyển hẳn đến chi nhánh khác và bắt đầu cuộc sống mới. Trước khi đi, anh chỉ gửi một tin nhắn cuối cùng, anh mong em sống bình yên. Đừng liên lạc với anh nữa, hãy giữ lấy gia đình của mình. Hoa đọc xong, lặng lẽ xóa tin nhắn. Lần này, cô không khóc. Có những người bước qua cuộc đời mình không phải để ở lại, mà để nhắc mình nhận ra điều gì mới là quan trọng. Hùng và Hoa không thể trở về như những ngày đầu mới cưới. Niềm tin một khi đã rạn nứt sẽ cần rất nhiều thời gian để hàn gắn. Nhưng họ chọn ở lại, chọn học cách nói với nhau nhiều hơn, chọn tin nhau nhiều hơn. Và quan trọng nhất, họ không để con trai phải lớn lên trong một mái nhà chỉ còn Im lặng. Chiều cuối năm, cả gia đình cùng đưa bà Tư ra công viên. Bà ngồi trên ghế đá nhìn con trai đá bóng với cháu nội. Hoa đứng bên cạnh, mỉm cười rất nhẹ. Hùng quay lại, đưa cho vợ chai nước rồi khẽ nắm lấy tay cô. Lần này, Hoa không rút tay lại, không cần những lời hứa hẹn lớn lao. Chỉ cần cả hai đều hiểu rằng hạnh phúc không tự nhiên mà có. Nó được giữ gìn bằng những cuộc trò chuyện mỗi ngày, bằng sự quan tâm từ những điều nhỏ nhất và bằng niềm tin mà cả hai cùng cố gắng vun đắp. Cuộc sống vẫn tiếp tục, sẽ còn những lúc mệt mỏi, sẽ còn những lần hiểu lầm. Nhưng sau tất cả, họ đã học được cách quay về nhìn nhau trước khi quay sang nghe những lời của người khác. Có lẽ, đó mới là điều quý giá nhất mà một gia đình có thể giữ được. Câu chuyện đến đây là hết. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu bạn thấy câu chuyện ý nghĩa, hãy để lại cảm nhận của mình dưới phần bình luận và đừng quên đăng ký kênh để đồng hành cùng những câu chuyện đời thường đầy cảm xúc trong những video tiếp theo cùng Út nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.